này, rồi đây là âm này, âm này, Vâng nè. Có hả? Không có. Có cái gì rồi. Gắn cái trên cái trên. Dạ có rồi, có rồi. Rồi. Cái con con này mình thấy nào mèo mèo xấu á. Bây giờ thầy không cần phải nhắc lại vì sao nó ở dưới gì. Thì bà con nhìn dưới đầu tiên, sao nó ở dưới là sao nó bay đầu dưới nè. Con nào làm sao mình chụp đúng cái này là bằng nè. Thì cái này đó. Con này con gì đây? Có. Có. Đây con gì đây? Có. Cái này là cái này là cái này là đây lý do mà thầy thích cái system này là thầy nghĩ là system này giúp cho mình hiểu trên bảng này thì khi này nó có con này có gì frog á nó nằm ở trên đại diện đúng không? Nó đại diện này nó nằm trên bao ok cho nên đó đây là cái này là mình dùng cái chữ là siêu thoát hay là vượt thoát đây là vượt thoát clearly cái này là nó transcend. Okay, if Suti, you want to listen to this one here, it's the meaning of the image of the 10 forms. So here is the image of the frog jumping out of the well. This is what we call transcending. So transcend meaning you go beyond, go beyond. Transcend is to go beyond. So the frog go beyond the bottom of the well. Go beyond the well. Now look at this one here. Liên quan vật lô này. Ông này có gì không? Có đâu không có. Hai cái sừng không có hai sừng. Cái này có đỏ ra không buffalo mà. Ok, buffalo này là go beyond cái gì? Cái mất. Cái mất gì? Tức là nó go beyond thì mất. Go beyond. Tức là nó transcend thì mất đi. Thật ra là cái bản đỏ ra là siêu thoát, vượt thoát. Tức là vượt thoát. Nhưng mà nó vượt nhỏ ra. Bây giờ cái này thứ ba là con gọi là cái gì chưa? Cái đồ. Núi rồi, núi. Núi. Núi kia núi. Con co này. Một chân. Con co này là sao? Nó transcend cái núi này, cái mấy này đó nó transcend được. Nó vượt thoát luôn. So the image of the buffalo go beyond the mud, the crane go beyond the mountain and the river and the scenery go away, go beyond and find freedom. So anytime we go beyond, we get to a place of freedom. Okay? So they all go beyond, meaning transcend. Image of transcending.
See that? Cái đây là cái mình độc đáo của cái căn là đến là mình chọn cái nạn man để cho em con này nó vô vi nó bay đi được cả. Đó. Thành ra là đầu tiên là mình thấy nó cũng là vô vi nó. Bây giờ cái độc đáo cái nhi của cái phần bên này đó là có phù hoa này đó thì nó đi đâu? Thầy còn thiếu trên răng. Hả? Con thiếu ra trên. Còn dragon nữa. Để cho trong phù hoa này là dragon. Dragon. Dragon này thì nó đi đâu? Cái gì? Ra khỏi nước tư. Cái gì là đây nè. Cái Sumeru Mountains. Con rồng thì nó bay ra khỏi một quy, bay ra khỏi và nó có lý do là cho nên là mình vượt thoát khỏi cái nghĩa đấy là cái survival instinct. Mình vượt thoát khỏi gì? Go beyond your own desire. This is when you go beyond the desire of fame, for security, for name. Còn mình go beyond thì cái deep thì mình gọi là cái bạn ngã do habitual energy mà tạo thành, tức là cái bad habit của con người mình, tạo của con người mình. Thì mình go beyond những cái mà cái gravity, cái boundary, cái gravity mà của con người mình tạo ra như đó. Cho nên mình go beyond cái gravity này là mình làm biết tất cả là đều là gravity cả. Đó, núi này, ra là cao xuống. Mình go beyond that grasp. Mình go beyond cái là mình get stuck. Cho nên mình get the freedom from going beyond. See that? Nên mình phải go beyond này. Bây giờ đó, thì cái này là đọc đạo này có physics đó. Là nó go beyond where? Nó doesn't go beyond anything. Nhưng mà nó scale the space. Cái vũ trụ này là cái space này, tức là cái vũ trụ, cái universe. Thì có physics đó, là nó scale, tức là nó go anywhere in the universe, free to go anywhere. Nhưng mà con dragon là go beyond cái mountain, Sumeru mountain đó, thì physics, it goes to everywhere. It's a master of the space, a master of the space. So there is an attack. A master of space. The space này đó, tức là universe của vũ trụ. Mà tức là mình master cái khi mình tu cái này thì mình master cái inner world của mình. Cho nên mình đưa tới cái đây là cái literal meaning này. Đúng rồi. Mình master cái state of universe trong mình này thì mình gọi là cái master self mastery hay là mastering đó. Inner world. Phoenix. Thật ra chỉ con vừa nó đọc đạo chứ là master cái our inner world của mình inside. Có đi qua con tiger, let's see the tiger. Đây là đừng như đây, rừng đúng sớm lắm. Và con cọp nó nằm ở đâu? Đây, cọp đây. Không đúng không? Cái tiền là cắn đấy nha, không đúng lắm. Thôi, con cọp này nó đi, thì nó là master của cái forest. Cho nên nó cũng là cái master của cái forest. Mà cái forest này là cái gì? Tức là cái gì? Tức là cái tư tưởng, thinking. Mà con cọp thì đây là new or sphere. Hay là cái mình gọi là cái intellect. Nếu mà giữ lại tiêu điểm thì biến qua đây new sphere, N-O-O. New sphere tức là cái thế giới của óc não, của mental world.
mental sphere, kỹ năng nghe mà chưa buông hút được là kỹ năng thuộc được SAT cũng còn có cái chưa học SAT rồi lắm ăn sẽ thua ok một cái butterfly thì nó là cái gì butterfly đó Lúc đầu sẽ ra hè. đúng rồi nó ở cái đẹp cái đến nó lúc nào nó biết ở đến cái đẹp là spiritual world cái beauty là cái spiritual world thành ra là nó bây giờ là nó master cái gì nó master cái spirituality nó recognition của cái beauty okay the butterfly recommend the flower, the beauty of this flower, and representing. Butterfly never go to anywhere focused. So we go to the place of beauty, so here the flower. Hoa gì đây? Hoa. Nắm. The mental sphere, the spiritual sphere, the general, okay, the master in the world man, the emotion, tức là compassion đó. Okay. Cái này là hay hơn bên kia, cái thoát thôi, cái này là master the world này. Và cái con sơ đó, đấy là cái thế giới của cái miệng này. Con sơ đó là đi xuống, con rùa đi xuống đây này, đầu nó ra, đó, nó giống thêm, nó đỏ ra. Thành ra là nó scale the depth of our consciousness, cái này nó master cái depth of consciousness, và khi mà đó là master. Cho nên nó là cái consciousness. Nếu mà nói cái chữ này đó thì nó là nó tóm tắt bằng cái mastery này thì tóm tắt bằng chữ là tự tại. Tự tại. Self mastery là tự tại. Thành ra cái bên này ấy, là tự là vượt thoát, bên kia là tự là tự tại. Nên một cái viên lớn này, cái phần bên này ấy, là vượt thoát, đó là tự tại nhé. Và cái phần bên này, cái phần bên này ấy, là vượt thoát. Còn là hai cái phần quan trọng của cái căn của mình. Nhưng mà cái phần ở giữa này là cái gì? Ở giữa này nếu có một người chú ý kỹ một chút đó, thiên đó, heaven đó, thì mình làm sao? Thiên là cái đường đi lên xuống của heaven. The heaven axle is going up and down here. That energy is up to heaven. Okay. With that energy, we do this. You harmonize. Okay. So here we go. Here like this here, but you go this way. Energy goes this way, you go this way. Okay? Right? Now what about Earth? Earth, like energy go this way now, then we'll bring it up and round it up this way. Vertical. You know what I mean? Với cái mà energy mình đi lên thì mình điều hòa bằng đường ngang, tay mình đi ngang, và cái energy nằm ngang đó thì mình đi vòng tròn như thế này. Còn cái energy đây này, cái energy của cái đất này, đi như vậy là nằm ngang này, thì mình cho hai cái vòng tròn như thế này. Vòng tròn số 2 đó là thuộc cái âm số,
số 6 là âm số, số 1 này là dương số. Cho nên rõ ràng cái âm, cái dương cái âm. Cho nên khi mà hai cái đôi mình nói như vậy đó, thì hợp lại cho nên mình làm nó một cái kiểu của harmony. Okay. tức là hài hòa. Okay. Now, for Susie, if you understand this philosophy, purely philosophy is understand what the essence of CKTM. Over this side here, every single form here is the image is to give you the sense of transcending. Over here, all the images give you the idea of mastery, self-mastery, tự tại. Okay? And the image of heaven and earth, in the form here, give you the idea of harmony, the form. And so, we are not transcending heaven and earth. We include heaven and earth, and they become part of us just when we are harmonized with it. Thành ra, cái kỹ bạc nhạc là cái kỹ gì? Kỹ bạc nhạc là cái kỹ để cho mình vượt qua tự tại, nhưng mà hài hòa là cái điều. Mình không cần xíu việc ở thiên địa, ra ngoài thiên địa để cho mình còn một cái chỗ bên ngoài, từ bên trong. Và khi mình hài hòa, thì trong ngoài đều là một. Cho nên khi mà tập cái này thôi là mình có chỉ bạc nhạc đó, mình tập chỉ bạc nhạc trong cái thân thể đó. Chứ không phải là mình cần cái gì cả. Nên mà con qua này qua mình xuống này. Học cái này nói mình thấy là cao mới mình thấy một xuống. Đây là một cái hình mà thầy sử dụng đạt ra làm từ flip chart để cho bà con sai. Mình đi đâu mình hỏi họ được, đi đâu đây là mình cứ hỏi được thẩm chất của cái này. Khi mình dạy mình cũng không phải nói cho họ biết những cái trong cái lớp ngoài em biết là tại sao mà cái càng không được này là mình là Phật giáo thì cái này không. Nhưng mà cái Phật giáo là mình là bản nhạc, cái Phật giáo là còn tới đồ đi cả. Siêu cố giáo, cái gì đó, mình bác nhạc, một cái cố giáo. Okay. The idea is to give you an idea because if you understand the transcending, self-mastery and harmony, if you are free of wisdom, it's called prajna. Prajna wisdom is the wisdom that can transcend, giving self-mastery and the harmony. Bye. Cho nên mình ngồi mình làm cái đồ gì mình ngồi việc bạn thì về này thì mình cũng làm thế này. Hay là mình phải nhờ trước họ thì mình phải đẹp biết mình vô mình chụp thật lên 10 lên là trong phải được không? Trong cái lớp này còn chúng tàu nó đâu biết gì đâu. Không phải chụp cái này cái nắng đấy cái bỏ lên được chậm. Chưa. Nó bị để đây quá tối quá nó reflect cái này. Chị đứng bên này nè, chị đứng ở bên này nè. Nó sẽ mua quay vô khi nó bị tối còn vậy nữa. Nè, ok. Tắt đi anh thấy cái bóng đèn. Đây bảo đừng ngồi nha. Phường điện thoại mỗi lần đọc một bên mình phải ngồi khoảng hướng này cắm lại. Cái này là một bên, cái này rồi philosophy cho biết tại sao mà cái mẫu của mình đó là cái mẫu mà làm bát nhạc trong cái movement bát nhạc khi là movement mà tại sao đây cái mẫu của mình nó hiểu mình mà tất khi thì cái mẫu này nó sẽ không có bị chết đâu nhiều. sáng hơn đúng không? Này anh ngồi gần anh đẩy cái này cán cái đầu Cái này hả? dạ để nó lên Còn thầy tốt. Đây là không phải là cái philosophy mà đây là general philosophy của một A. By the end của một A mình học cái này nhưng mình biết cái bản chất của cái nature của những cái này tại sao nó sẽ trôi con và bất kỳ một cái món gì là thì mình có philosophy backup nhưng mà cái background philosophy là chỉ có sao nên là cái lý là cái món là nó không sống lâu as long as people believe in it. Hiểu mà cái triết lý của nó là
nên là họ thì rất là khó thích người ta thì bây giờ họ đang hình nặng hay nặng nó mình thấy họ đang bố người ta khối lên là thì còn sai ba cái chuyện khó mình rất là con rồng và con phượng mình có đó mình thấy có khả năng mình dễ thấy thôi. Cho nên là thì con rùa đó bây giờ người ta phản phản đó. Ví dụ như con rùa Hồ Hoàng Kiếm nói đó, nó xuống mấy ngàn năm nó để được kiếm đó cực dùng khăn ngoài những người nói bây giờ ta tìm ra được hơn những cái loài rùa như vậy nó sống lâu cực kỳ, nó sống lâu hơn cả voi cả heo nữa, nó sống lâu. Chúng ta không gọi là những cái con giant là fish đó là cái master của cái mình ta gọi con rùa turtle, sea turtle, thật sự là master of death. Bây giờ mình cuốn sâu được, lâu được, sống lâu được, còn đó là có điện thoại và phone này. Giờ này cái bộ được chiêu hay quá. Butterfly thì là cái con này là dưới đi người đọc rằng cái này mình kiếm một anh từ con sâu ra con bự mình hẳn cho người này con này là con khổ là master của cái forest là unfashionable mène cái rừng. Thế nên cái cách mình structure là ý nghĩa giúp cho mình hiểu được là cái mô phỏng của mình là thực sự là có cái philosophical validity chứ nó không phải là nonsensical. It's good to learn this, to understand this. So this is part of the one-day class. You should try to remember how it's come from this one, that one, this one. Bà con đừng đặt như mình sẽ hỏi bà con lại như vậy là thì phải tức là loại cái này là gì? Tiếng Việt là cái gì? Là từ tại với không gian tâm linh. Từ tại trong tư tưởng, từ tại với cái đẹp hay là thế giới của vĩnh tánh. Cái này là từ tại trong cái tâm thức, là tiềm thức, tâm thức. Một cái đó một chút đầu từ tại khác nhau. Cái này là cái tâm thức này. Còn cái này là cái đẹp, tức là cái thế giới mà gọi là psychic world đó, đúng là psychic, cái đúng là cái psychic. Mình dùng cái spiritual là mình dùng làm nhiều. Thật sự ra cái này là cái, còn cái này là nói về cái tư duy, emotional và chịu chịu là compassion rồi. Cái này là tư tưởng, còn là psychic, còn cái này là cái giờ mà của cái tâm thức. Rồi hai cái thiên điểm hợp lại với harmonize lại với nhau đó. Cho mình không có phá nó, không bỏ nó, mình không giữ nó, không bỏ nó, hai hoa với nó. Mình không sống với nó. Cho nên là đây là cái bất nhị, hai hoa tức là bất nhị. Cho nên khi một con người nào mà có một trí huệ bát nhã thì phải làm sao đó mình giữ được ba chuyện này. Cái chuyện là mastery, transcending và harmony. Không cách gì đâu mà một người mà giác ngộ bất nhị đó mà họ giữ được ba chuyện này này. Họ transcend. Nhắc lại tiếng Việt một con tự tại. Thì đi xuống cái giác này, cái đàng hoàng. Đây là tôi này đó, là cái này là tư duy là cái mặt tự tại của tâm lý, tự tại của tâm lý. Cái phần isolated forest này đó là mình gọi là cái trực giác. Cái mặt tự tại của trí thức. Intellect là gọi là tư duy. Sự tự tại của trí thức tư duy tức là sự phát triển của trực giác. Cái theory đó, tức là cái này đó, thì mình không gọi là cái trực giác mà mình gọi là cái psychic, cái spiritual, cái psychic này đó, tức là cái sự phát triển của cái chân thiện mỹ, cái vững tầm chân thiện mỹ. Tư duy trực giác, chân thiện mỹ này thì nó chân thiện mỹ. Thì việc này là tự tại. Trong thời giới cuối cùng đó là cái master đó. Đây là cái consciousness này thì là cái tâm thức.
chữ lính này là một chữ psychic này. Còn cái tấm thức này mình nói là cái consciousness, rồi chữ consciousness. Thế thay vì bạn thấy đó, mình chọn để cái phần tấm thức mà cái bảng phía sau này, cái phần chữ này là intellect của mình đó. Đi xuống 6 giờ chiều đi coi cái lớp của tôi ở Khánh Trang con á. Có thể đi. Ở đâu? Nó chỉ đi xem. Chỗ sát Linh á. Ở chỗ nào? Ở chỗ nào? Ở sát Linh ở đây cái chỗ bữa. Ok. Bên này là trên đường. Cái chỗ sát này. Ok, được. 6 giờ. Ok. Ok, thằng nói vậy. Ok, vậy. Thằng nói rằng Ok. Giờ một khác một công việc học bây giờ đó, cái khóa mà mình gọi là transpersonal psychology đó, thì cái phần đầu tiên là pre-rational này là phần của tiền ý thức, kiểu như là tâm lý, emotional đó. Sau đó intellect là cái phần suy nghĩ, là rational này. Okay. Còn tất cả cái phần 3 này thì gọi là cái phần transrational. Thank you. Cái phần pre-rational này, phần emotion, phần rational, phần transrational, tất cả phần này chia làm 3 phần. Cái phần này đó, thực sự ra là causal. Cái psychic đó là cái phần mình tập luyện đó, là cái phần mà đầu tiên cả khi mà mình tập luyện và mình ngồi thiền đó, thì khi mà các bạn ngồi thiền bắt đầu anh đi vô trong trạng thái mình không cần cái chuyện ngoài đời là bắt đầu phải cái hình ảnh đẹp, như vậy mình nó xảy ra đẹp hoặc nó không đó, cái động thu đó thì psychic là cái thế giới mà mình vừa ra khỏi ý thức. Cái phần đó là cái thị giác của quả trời, nhưng mà quả trời đó nó chưa có phải là cái trời mà gọi là phía trên, nó vừa mới vào quả trời nó sâu hơn. Thì cái psychic này là cái vùng quả trời sâu hơn độ tên nhiều người ăn từ của cái nhiều bây giờ vô cầu nhưng mà cái đầu là sự thì phần nhiều là cái psychic này là cái giai đoạn cực kỳ quan trọng của cái người nội vốn đó. Là mình ngồi mình có phải kiểu hoa xe rồi này nọ mình không hiểu là đấy, thì mình phải qua khoảng thời gian đó rồi mình phải cái học sất thôi. Cái sất thôi này nó có hai năm đâu, thấp cái cao. Còn thấp đó thì là mình bắt đầu thấy được những cái vị như là Bồ Tát, vị trời, vị thần này nọ đó, mình ngồi thiền bắt đầu mình thấy là những cái vị đó là interact với mình, họ thật sự những nhân vật đàng hoàng như vậy, mình nghĩ như vậy không bình hoàng đâu. Nhưng vì là như thế đấy họ hiện ra nhiều như họ hỏi như là thần thả đâu nhiều như là bây giờ có nhiều người họ trong nhiều tôn giáo nữa mình hiện ra những vị prophet, có thể những việc là gì cái vị prophet đó là họ ngồi thiền, họ thấy có một cái sứ giả tới nói của họ được chuyện đó, thì thật sự ra không phải là họ là báo đó, cái prophet đó thật sự đúng đó. Cái prophet đó nằm ở trong cái vùng này là cái vị mà thân của họ trong cái low status này nó đi xuống là họ trực tiếp được cao xuống. Như như là ông Moses khi mà ông lên đỉnh núi đấy, ông lên đỉnh núi đó sống sát bệnh thường thể hiện ra
thì thật sự là ông bố được sợ, ông đang ở trong cái tâm thức này nên ông được thấy điều này. Thế nhiều ông mà lúc đó ông thấy được. Ông đừng học cái 10 commandments cũng đang chuẩn vậy đó. Cho nên cái thức này là cực kỳ cao, sâu thẳm. Con rùa đó, một khả năng bên đây, nếu mà mình đụng rùa mình thì con rùa là cái thể đó. Cái symbolism đó, nên là cái symbolism nó phải là cái càng không tập linh đạt ở không? Càng không tập linh dứt khoát không đạt ở. Nhưng mà cái ý nghĩa càng không tập linh đó là như vậy. Mình nhờ cái ý nghĩa đó nó dạy cái chuyện này. Nếu mà tập cao hơn ra được nó không có cái symbolism, cái biểu tượng của người thể. Nhưng mà cái sơ tố này là hai chữ kia. Bên đây này, bây giờ đó thì cái vùng này là cái vùng con của thân, của thánh. Cái vùng này thì không thể thân thánh được. Thì là đấy là cái điều xảy ra đó. Ví dụ như lúc này lúc mình học thì giáo nghĩa của cái người mà ở trong vùng này xuống đấy, thì mình tin là có thân, có thánh, có Phật, có Bồ Tát, có Chúa, có tất cả mọi sự. Thì rõ ràng có thì và thật sự có. Chúa là Chúa, Phật là Phật, Bồ Tát là Bồ Tát. Có tên của tụi đàng hoàng, và họ có quả đàng hoàng, thế giới đàng hoàng nhé, không phải là áo đó, họ thế giới đàng hoàng, họ thiên đường, họ nội dương cả, vì họ nằm trong cái thức này. Nhưng mà khi mình phải đến một cao một xíu nữa, thì tại đó là có một thế giới khác. Còn thế giới đó là không phải là thân mà nó là universal ideals, universal values. Nó không phải là cái hình tượng. Nó không phải là cái biểu tượng hay là cái người, mà nó là một cái idea, một cái biểu tượng, chỉ là cái biểu tượng, cái ý nghĩa bao nhiêu trên này thôi. Cái vùng cái này là kinh hồn, vùng cái này là chia làm hai phần, một phần là low, một phần high, một phần low, này high này, này low này. Phần trên này thì khó hơn, cái này là phần kinh nghiệm của tôi đi thì đây là cái sự lợi nó như vậy đó. Bây giờ cái Bồ Tát trong thập địa đó, làm để trang ở trên này là biểu hiện không ra đã bao giờ hình tượng này. Thế nên thì quả thiên đường, quả không có trời đấy là từ dưới này, lấy ô cái này luôn, từ trời cái này đến cái này như vậy là vô sắc như vậy, không còn sắc gì, không sắc nữa. Rồi đây kia, cái vùng đây là vùng cuối cùng là sắc vô cảnh, vùng cái này rất to là sắc vô cảnh, sắc vô cảnh thiên. Vùng trên này là bắt đầu là vô sắc rồi, không vô biên sự, tức vô biên sự, vô sở hữu sự, phi tưởng sự vùng thế này. Thầy nói nghe, bà con nghe cùng ra cái này, nhưng mà nói thế nghe là đừng nghĩ là mình không đạt áo được. Cả cái vị thiên giáo xưa đã tính lục, nó tu tính lục, còn mẹ áo hết được, mẹ chắc rồi. Cho nên mình không còn ngạc nhiên, và do đó bây giờ mình thấy là cái sự tu luyện của mình nó có giới hạn ăn thua rồi. Mà thì đạo Pháp mình đang là vùng nhau xuống. Bà hỏi thầy đạo Pháp, thầy từ vùng nhau xuống này. Nói được không? Nói đua, bất nhị, vùng nhau xuống, vùng cao nhất xuống. Nhưng mà mình học nó thâm ít. Thật sự là cái vùng này là cái vùng đạo Pháp của nó cũng là cái gì? Mình đi học cái vùng đạo thì đó là vùng bất nhị. Cái hai khó zone này là bất nhị. Cái đại hải ở tất cả cái vùng này là vô ngã, hai vùng này là vô ngã, đây vô ngã, cái vùng này là cái vùng khá cao, phải được rất lớn, người tôn giáo đó, mà mình có cái hình tượng đó, là đừng bao giờ nghĩ rằng là các tôn giáo hình tượng là nó xấu hoặc không có đâu. Khi mình ngồi thiền hồi là mình thích cái độ đó, là mình tự nhiên cái lòng tin của mình kinh khiếp, nhiều người tin với con người ta thật sự là Ngài có thật. Ví dụ như là thầy thường thường thầy cầu Ngài là thật sự biết, thầy cầu Ngài này. Ngài là người có việc, thực hiện có thật đấy. Ngài có cái gì của Ngài, và Ngài sẽ tin ác cho mình, và Ngài biết mình nghe. Cái đấy khi mình thiền đấy, Ngài hiện ra, mình pháp rồi. Nhưng mà mình phải thiền tiếp tục lên được, thì chỗ này cuối cùng đấy, thì tất cả hình tượng đều tiêu vong cả. Thì những cái bạc nhạc, kim cang, mà hóa dưới cái chỗ này, kim cang bạc nhạc hóa dưới cái chỗ này. Nhưng mà dưới cái điều đàn là cái chỗ nào? Cái điều đàn là cái chỗ pre-rational có các điều lộ dưới kia không có lý trị. Còn chỗ này, cái bà con mình sợ người nào mà người là mẹ bà con mình sợ chỗ đó điều cái
vùng mà xuất hiện ra. Và cái phần này là thầy có triển lãm đang ngon, thầy có dặn cái bài mà thầy phối hợp bên Tây phương với Đông phương. Cái bài rất là ngon, chúng tôi thấy là học bây giờ mình sẽ lên cái sai tích và vừa mình tập thôi, chúng tôi thấy một cái chuyện nhưng mà các bạn có biết nhé, trong lúc mình tập luyện đó, lúc mình tập luyện đó, mình có thể lên cái stage cao đi, lên rột cái thằng kia luôn, không cần phải đi tinh thần của mình tập luyện. Nhưng mà nếu mình sống cuộc đời mình phải đi từng tầng một, tập luyện mà không cần tập luyện lên rột luôn. Cái kia là tập luyện mình không lên đây, không lên đây với thẳng luôn, là bởi vì mình học cái cảm pháp vùng nào thì mình tính cái vùng nào. Học giải pháp vùng dưới này, mình tính vùng dưới này. Là cái lâu sợ tốt, mình học giải pháp là 2 phao rồi, mình tính là 2 phao rồi. Mình học giải pháp phần sai tích thì mình tính phần sai tích. Cho nên là cái khả năng mình bây giờ là mình phải làm lớn. Nên đây là một cái rất lớn nhất trong đời này đó là cái gì? Là trong năm nay là từ đầu dạy chủ đại bi lại, bây giờ từ tư thực nghiệp nhận lại, bây giờ những pháp cao bây giờ chủ đại bi và tập nghiệp nhận nằm đến 2 con luôn. Nó là cái pháp mà phương tiện để cho mình đạt tới cái độ cao nhất. Vì mấy năm nay thầy cũng muốn dạy nữa, vì đó mình dạy thì thầy sợ đó, là bà con đi học cái pháp đó là họ có lòng tham, muốn quyền lực, muốn chữa bệnh, muốn cái này cái nọ. Nhưng mà những người Việt Nam mà học ở thầy bây giờ càng ngày càng có cái tính trẻ hơn, muốn theo những người họ stable rồi, họ muốn những cái kiểu người bố rồi. Thế còn nhiều khi đó, các bạn biết nhiều khi là nhiều tự học họ nhiều đây thì người bố họ muốn quyền muốn tránh cái này nó các tớ cũng như các xung quanh thầy đó, các tớ rất là cao. Và những cái gì đó, các tớ hành động đạo đức của cuộc sống mà rất là xứng bó mà họ dedicate lại. Nên thầy quyết định là năm nay là thầy quyết định không đâu đi lại cái tư tưởng người luôn nhận của đời đi. Vì cái đó là cái mà mình hai cái star mà mình trên 2 con số đó mình mở tung cái tâm thức của mình ra. Thế còn mình giải về pháp từ thường như này bây giờ đó là thầy đánh giải. Còn cái vùng ở đây thế này, đấy chỉ để làm cái bằng bạn cho bà con. Nhưng mà xong rồi thì nhận cái này, vì cái đấy là cái soạn mà con thường nha, con dạy cái này và phải đi truyền lại dạy cái này, thầy cũng dạy nhiều 2 con rồi, mở búng ra để con thích tự nhiên luôn. Tự tưởng này, mình ngồi đó, mình thiền lâu rồi, mình theo được structure mình lâu rồi. Khi mình ngồi đó, mình write on, mình cởi trên cái chủ đại bi mở búng cái đầu ra, mình không muốn cược lại được, được ngay vô cái tâm thức kinh khiếp. Nó siêu diệt hết tất cả cái gọi là tôn giáo, không có tôn giáo nào như này. Siêu đi thôi, thành ra là cái mà thầy tôi làm lại, nhưng mà thầy lại không muốn hỏi những người nước ngoài. Còn những nước ngoài mà tôi là một tham sân tây như chuyện này. Ý đồ nhiều quá, phân biệt mà chúng ta muốn này muốn kia, không có thì mình tập được, mình khai mở bên trong. Nhưng mà khai mở bên trong là điều khó khăn là khai mở bên trong là mình phải có cái phước đức bên ngoài, không có nói phước đức đó làm điều đó không được mở. Cho nên là thầy cũng không có gấp gáp. Nghĩa là cái bạn tôi biết cái bạn cơ thầy chơi làm sao, chơi làm sao để các bạn là càng nghe cái blog này là có rồi, để blog kia lên thầy cũng như để blog của bạn cả chi, để bà con blog, bà con mà học ở thầy năm bao năm rồi, từ mình figure out được tại sao thầy ông nhiều cái blog chơi trên vô vừa đủ lên, thì mình lên nhiều khoản, bỏ có nhiều khoản cả cái thật ra mà không bỏ thì bà con thì một thầy bỏ structure. Sao lại nói ra nguy hiểm, sao đâu bỏ bối nói nguy hiểm quá. Touch hay cái tưởng trước này. Thế là rồi. Kinh khiếp. Bloody terrible. Terribly bloody. Những cái đoạn này
nói gì từ đời tụi con học cái đó được không hay là phải tùy theo phải không? Bây giờ nhìn hardware quan trọng lắm. Mình phải nhờ những cái gì từ đây cái thành nghiệp đó giúp mình carry me on. Người liên sức từ tụi mình nó tăng lúc đó thì compounded strength, thì combine strength của kỹ thuật của cả bao nhiêu hàng tỷ cái họ tú rồi đó, họ vô vào trong một cái trụ và xong mình đi đó. Nhưng mà tại sao mình cái trụ đã biết ví dụ khác, cái trụ đã biết là cái trụ mình là most popular, là cái số người mà đi lên trên thì giờ này đã tới một số biến biến rồi, là 2.000 năm rồi, đi cũng bao nhiêu lâu rồi. Những cái trụ mình mới mà không thấy được, không bắt được. Yên là cái trụ để ông thấy cái đàn đó, thì cái population của những người là họ đi trong sao bằng cái tàu. Cái số người với tàu mà đi cái trụ đã biết không ấy, là mình thấy là nhức nhối. Mà cái pool và cái energy đó nhiều như vậy thì cái thang trụ nó cao hơn là cái pool như này đó. Một cái trụ mà nghĩ là còn 3.000 người đi, sau đó cái trụ tỷ người đi làm sao phải nào sức mạnh mà sao sẵn được. Mà cái số người thành công của đại bi là quá lớn, như tao nhiều người thành công quá lớn. Thầy nói là ngàn người làm cái số là đi không có buồn Tri tỷ người là chuyện chơi đó. Chỉ là biết cái gì con một lá nhiều như là hoa trường thương mại là cái người ông Trì của đại biết ông Trì bao nhiêu đời rồi. Ông Trì là 1.000 2.000 mắc hiệu ra thân ông 1.000 mắc hiệu ra chứng khiếp họ hướng nước ngoài phải lu su chứng khiếp của ông rất là chơi khó có mặt ông là khó có mặt ngang tay hiền đó. Nhưng mà đó thì thưa ông còn chuyên môn rồi, vì lúc ngay như lúc ông còn nhỏ tập luyện thôi đó, mà cái thục nhãn ông biết nó trời nó chia xuống mà cái ông biết làm sao thôi hiền ra nó dày ra làm sao thôi thì họ thường lên đến trời để tìm kiểu đi trên cái họ dày ra làm sao thôi kiểu nó bây giờ mình tu thật sự thường thay thôi. Bây giờ mình bị tế đàn rất là overwhelm, tại vì tế đàn là marketing mình thấy cái tụi nó là đi vô trên cái vấn đề còn cái người mà cao có cả nhìn thực tiền trên xuống không bao người tao thì là nó rất là solid cái truyền của nó là nên năm rồi xong tôi thấy là phải tao lắm mà thế là thấy rạch cho tao thầy study, thầy học tao thấy một cái bạn đó. Thầy không anti-Tibetan nhưng mà thầy không có cái gì hay để nói với tính được. Biết nhiều nhưng mà thì hay thì bên cái truyền thống bên tao như là hay các bạn. Nó thầy không muốn phải biết. Thầy có về color là thầy không thích lắm. Nhưng mà thầy nếu mà so sánh thì là cái gravity mà của cái người tao họ tìm thấy là quá nhiều. Nên thầy vẫn thấy là mình nên tập luyện rõ hơn. Hiểu tập thấy sao? Tại vì nếu cái gì mà cái số người nó làm động rồi thì là cái mức độ mà cái gravity của nó, mức độ mà cái khu energy của nó nhiều là công lượng nhiều, nhưng mà số nó nhiều rồi, đúng không? Chủ đại lý là nó rong của dân số to, cảm ơn những số to mà lớn mà rong nhiều người tập cả mấy năm phải cái nhưng nghe nói từ đó đi ra giỏi hơn về mặt tâm không rất giỏi đúng không có nghĩa là Phật giáo tao hay là Phật giáo Trung Hoa hay là những giỏi cái như tao đó họ thực tế hơn là cái chỗ họ make it into the philosophy để mà con access được. Đồng thời khi mà có cái ngàn đó thì họ dễ ra một cái phương pháp để học nhiều Phật hay nói nhẹ nhàng để người ta làm gì thì họ direct vô cái level irrational. Ok, nhưng mà vì người Tây Tạng ở cái mũi vậy họ cô lập, cho nên họ không có cái nhu cầu mà kiểu social pressure người ta lớn quá đối diện những cái chuyện khủng hoảng lẫn nhau trần dạy nó nên trần dạy những pháp an tâm cho người ta mất nhà mất cửa là bởi vì cả người Tây Tạng nó không có
cái chuyện đó nên họ đi vào một cái chuyện họ chỉ có một tu hành thôi, khác cái văn hóa. Nhưng mà thì thay vì trong thì sự tu hành người sẽ tạo những người tạo đều thành công với nhau cả, không một thua ai, không ai thua ai. Cũng như là người Tàu đó, người Phật giáo lúc nào đè người Đạo giáo là Taoist, người Taoist là người Đạo giáo tu dở, tu trung học và giáo đại học. Khi mà thầy nghiên cứu sâu sắc và khi mà thầy đọc những cái nhà Đạo giáo đạo sĩ mà cao thì cảm thấy là không thua ai, không thua người Phật giáo. Và còn lại là khi mình nghiên cứu những người mà của tôn giáo khác thì mình sẽ mất đi cái thành tựu. Người khi có thể đọc cái bà Teresa mà kiểu Villa á, tôi rất là ngạc nhiên về nội dung. Tôi đọc kinh Phật này, tôi nghĩ bà đọc còn thật là hay, mà còn thực chứng cái trong tại bà là lý thuyết. Ở đây tôi thực chứng tôi 30 trong đó, cứ hôn 3 ngày tôi nhận cứ hôn rồi. Thì rõ ràng cái này đâu có thua gì là người tu hành đâu, Phật giáo đâu, cho nên mình phải ra ngoài cái tôn giáo, mình thấy cái mức độ khả năng mà họ ngoài lên tới thì khó vô cao dễ sợ, khả năng họ cao hơn nữa, trong một sự của con người lên hay. Bây giờ đây, mà các bạn chỉ đặt câu hỏi này thưa thầy, như vậy thì thầy có cái hay là thầy là cái final project của thầy đổi tụi con là cái gì, thì muốn diện tụi con, không đặt câu hỏi đó. Thì thầy còn mấy chuyện thầy muốn, thầy biết thầy muốn nó làm cái ghi là bậc thử nghiệm chơi. Chuyện đó thôi là Cảm ơn thầy. còn hỏi là Mấy năm rồi thầy? nước là Rồi thí nghiệm cái việc chậm rãi em làm thí nghiệm sao thầy làm sao dạy được cái tu được? Tại vì bạn không biết là cái đó Phật cũng làm, mấy việc này từ đâu biết là Phật cũng làm thì nhiều cái sao không biết thì sao biết Phật cũng làm. Ủa không biết đó. Số pha thì chưa thấy người nào kiểu là bị tao làm ba chạy thì cả chưa thấy ai. chưa ai đọc hết hết. nhưng mà thì cái số người mà không hợp thì học đi đâu nên mình học đi. Bây giờ đấy cái thầy muốn hai đó là thầy muốn ít nhất trong đời này của thầy. Thì thầy đây mà con đến là sắp tôi ít nhất trong đời này. Tại vì chúng ta có kỷ niệm mình mà có trong một nhóm 100 người đó, mình cần có 3 người để được support và cả nhóm cái tập liền. Rất nhiều khi mình cần 3 người thôi. Mà không lẽ sư phụ của thầy là người của cái kho zone thứ hai đó là ông đào tạo được một người nào đó không có biết, không có biết. Sư phụ thầy đấy vậy. Thành ra thầy ngồi nghĩ project lớn như thầy làm sao mà thầy nắm cái consciousness của tất cả mọi người đến tới cái kia. Đó là truly là my mission. Cái còn cái chuyện thầy dạy càng hút đứa nào những cái chuyện thầy lấy nhau solution thôi. Còn lên cao á là chuyện thầy muốn làm đó. Có nghĩ nếu mà có một người breakthrough thì cả đám sẽ không được. Sẽ có một đứa vượt qua được. Rồi xuôi rồi lại. Thì là mấy cái chuyện của con thế. Chúng ta thấy cảm giác cái người đó tận người nam. Tôi cảm giác là người nữ hơn người nam. Nữ là phải tài xế. Xác suất cái gì đó, xác suất rồi. Nữ đông hơn cái xác suất Phố cao mà thu Thầy là đệ tử của thầy ở dưới Tân lần Nam đông hơn thầy đó nghe. Nhưng thực sự Dạ, con thấy mấy anh là bắt đầu đi tập nhiều sung lắm này, nó nằm ở bên ngoài thôi. Cái chuyện mà thầy được cái khả năng cảm transforming và cái khả năng là absorb đi cái khả năng bây giờ là người có thẩm mỹ. Sau khi thầy sống đủ cái đời rồi thì mỗi mấy năm đó thầy sống đủ thầy phải là một cái quan trọng như của việc tu hành là cái lòng từ bi, cái tình thương. Mà cái đó với cái người nam khó mà phát triển có sức, khó rất là khó. Cái tình thương của người nam khó phát triển, nhưng mà người nữ được phát triển khi về dễ hơn. Người nữ có tình thương cảm đâu, chuyện của chị lên ra từ cái chỗ lại là chuyện ra dễ. Nhưng người nữ đâu đi làm việc thế nào không còn có lo chuyện có cả người họ nữa thì người nữ cũng vậy. Tức là người nữ đi từ cái chỗ vào đây
cái selfish love, ra cái chỗ là care, ra cái universal care, ba cái tên đó. Nhưng tụi em đã có minh đa hóa là tên đó luôn. Nhưng nửa cái này người nam nó có đi từ cái chỗ mà người nam từ selfish mà ra là truly nghĩa là care nó là ít người có cũng như cái này Việt Nam mình có lại nhưng mà lại người Việt thì là dễ hơn một chút. Nhưng mà thời Đức Phật Đức Chúa thì tại sao các lớn chỉ có cho người nam nói vì sao chọn người nữ là như bây giờ chỉ có chọn người nam. Cái là true hay là cái image là xưa? Không phải cái đó tôi nói là thơ phóng kiến, là mình cái thơ phóng kiến. Cho nên là tôi thấy là color là cái context at the time. Người bây giờ Đức Phật có phải bây giờ nhìn người tốt, Đức Phật thay đổi ý kiến đó. Thầy là tiền không phải chơi đâu. Thầy không có bài ác đâu. Thật sự những người nữ thật sự rất là bây giờ tại vì bây giờ mình quá thân kiểu hồi xưa thế giới của Nam vẫn có nền Muslim đó, cái xã hội Muslim các ba đi nào cũng cho không để gợi mặt ra nữa, bỏ cái véo cơ. Ấn Độ bây giờ cũng còn vậy. Ấn Độ cũng còn vậy. Thật ra là cái hồi trong Nam cái nữ cứng hồn rồi, cứ nghĩ một cái người nữ là chỉ là cái object of desire của họ, nghĩ bao nhiêu họ nghĩ được nữa. Cái người nữ có cái khả năng cao hơn người nam. Nói về nó thầy cũng phải nói như các bạn đừng nghĩ thôi, thầy phụ đi thì bạn không có đâu. Bây giờ bà con bà đâu cũng hỏi gì cũng có. Thầy qua du sạch ra hoa, thầy qua cái suy nghĩ ra hoa. Có thể thấy là cái số người giúp thầy là con ba không à. Không cà rất nhiều người lên. Nó Houston là anh giỏi hơn mấy chị thầy ơi. Houston là nam thì vừa con giỡn. Không đó, đàn ba cái này hay. Đàn ba với nó là biến. Đàn ba ông si ngon hơn. Đàn ba thích rồi. Đàn ba Houston giỡn lắm. Khí hậu bên nó còn tiền cho người phụ nữ phát triển. Đàn ông này thì là thật sự là không phải là thầy mà thầy không còn cũng vì là thầy là bệnh đàn ba thì họ cũng là quan trọng cái trí huệ của đàn ba có thể tăng lên phát triển nhiều cái như mấy cái người mà không chơi như mấy cái người partner của thầy bên Hawaii 2-3 cái không có cực kỳ. Cũng phải nhớ ơn người đàn ông chứ thầy, người đàn ông trong gia đình đi làm mà lo người đàn bà có thời giờ đi làm chuyện từ từ. Hoàn toàn đúng. Nhưng mà bây giờ những đàn bà thì họ làm việc nhiều họ đâu cần không đâu. ế được có sao? Thì cũng một thầy bắt thì nó đi Hay là ế và khó chịu. Thầy bắt thì nó đi ai đọc cái cuốn đấy, cuốn đối dương đọc xong cũng bảo là cuốn What Happy Women Now. Những cho biết là người đàn bà, tức là nói người đàn bà mà happy thì họ biết cái gì. Đọc nó phải biết là cái quan điểm của người đàn bà bây giờ không phải nào. Mà happy là vì sao là mình đọc xong rồi đọc What Happy People Now là mình thấy ra ngay một chút rồi đó mình thu xá nhiều rồi. Nó mình kể nó nhiều. Nhưng mà bây giờ họ cũng muốn nói như vậy, tại vì nói như vậy xứng ra là sexist nữa. Họ nói như mình ngồi đọc mình để ý cái chữ là like rõ ra. Tại vì nó mình ở tới cái chỗ là mình không hiểu sao mình gặp tiền hết rồi. Thứ ba, đó là lý do như thế nào chúng ta cần tiền nó được lý do hay không? Nhưng mà nói thực, ai mà có thời giờ để đi lo thì mà sẽ improve bằng bạn đâu. Mình mới đọc được cuốn sách Vipassana. Chỉ cần luôn Vipassana. Và lại sang tất cả những số thiền trung tâm thiền nó không có còn là cuối cùng lại tìm cách lại tập tự lại tập sau rồi lại thành thiền sư. Rất nhiều người Mỹ nguyên từ Mỹ là sao
đến cái ở khoa mình sau cái khu lao động học hỏi cái này rồi thì một trong những hơi rất là sáng cái kỷ cái hồn hay là cái bà mà cứu hồn bà hơn cơn được bà sao được số bà hồi cái hồn đó ba cái hai nó như sống là cửa đó người ta phải học đó ngày là 300 người 3.000 người cũng 3.000 đô như to tới ba còn về cái lúc đó là ba muốn đem kinh thư của người ta ai phải ôm cái chúc lần cái ôm cái như ngái cuộc hết nhưng mà nghe người nó sắp hai qua ôm mỗi ngày bây giờ thì bay đâu là chuyện thôi ở đây thôi cách đây bị thả hết đắm sọt lại có tới là last hết có tới là last và ma đi xa ở Ấn Độ lúc bà còn sống người Ấn Độ xếp hàng để bà chúc lành qua bà như là một Bồ Tát sống cũng đỡ hiểu phốt nhiều còn anh chịu khỏi vui của bán số bốn này của bạn của là sex life anh đọc xong anh ngậm ngựa ra rồi sống được kinh hồn rồi thầy đọc cho Long rồi anh muốn kể nghe tránh giành nhau giết nhau rồi đủ thứ cả những tình người mà kiểu ra thơ là tồn tại được nó cũng thấy được tất cả cái hệ thống biến diệt nhau tồn tại kinh hồn thì cái giáo án như là review một cuốn sách 200-300 năm của mình bị ngắn kinh hồn thì mình thấy những lịch sử của các tôn giáo làm sao đó hồn ngay cả đạo Phật thì trong cái system Phật thì vẫn được bộ mà giết người kinh chia ra làm hai nghĩa gọi là warning monks trong ngày giết mấy cái người đổi phương mà nói cái chùa mà bên cái chùa của cái bên cái nhóm của bên Hay An này đó qua là giết cái chùa ở bên cái nhóm bên này họ tập giết tung này giết bộ bùng này cái chùa đó bên nghe ngập đú đây cái ông đó là cái nhạc bộ Các bạn biết mà muốn học thì đây là vấn đề bạn nghe như vậy. Okay. Let me speak English and Vietnamese a little bit. So somebody has to translate for Susie if possible. We are still understand Vietnamese translation. Đây là bạn nghe overview của vấn đề là gì? Nhiều mới hiểu được overview vấn đề đó thì tự nhiên mình sẽ bắt đầu hiểu được cái system của cái càng phân tích. Thì một A là gì là biến mà một A là cái gì nữa? Một B là cái gì bạn? Một C là cái gì bạn? Bạn con một lòng này rồi. Thì cái ý nghĩa của cái nó đó, cái ý nghĩa của cái thím là cái gì? Cái form này có nghĩa là gì? Có nghĩa là giữa luật. Bên Đài Loan là bắt cười là cái anh chàng mà bảo kỳ ra hiểu
Dạ. Anh chàng mà gọi vậy đó, anh chàng mà ô Dạ, mở phòng, mở đúng ban rồi, không cần học tập cái Phật người sao nó có một cái vàng là được rồi, không cần dùng việc đó chạy mồ hôi được rồi. Trật lắm, phải có cái vàng cái đàng hoàng, phải chạy mồ hôi nhưng có cái vàng cái đàng hoàng được. Thành ra thì phải form những giới luật của mình nữa, giới luật của mình. Thành ra cái form này là precepts. Thành ra cái form này mình không thể đi ra ngoài đặt điều nó được. Mà phải đúng cái form đó, mình chơi đúng cái form đó. Nên tại sao như kia là các bạn đừng nghĩ rằng 2, 3, 4 năm rồi là mình nghĩ ô là tôi học 3, 4 năm thôi ngon làm chưa chắc đâu, form mình vẫn đặt cái hơn. Rồi mình thấy dùng thêm 1C cũng đặt cái hơn, chứ đừng nói là 1A, 1B. Cho nên cái form này phải không ngừng mà thay đổi. Cho nên thầy phải không ngừng sửa đổi cái giới luật đó bằng cách mà gì bách đá form mình dạy cho mình dễ hiểu. Cái breathing này là cái gì bạn biết không? Định. Thế nào là định? Ấy, phải thở tại sao là định? Concentration. Precept, samadhi, concentration, samadhi. Mà tương ứng là cái định. Nhưng mà nó không phải là cái thiền định. Định nó là cho tâm mình định rồi. Thì cái lúc hơi thở này đó, thì mình có 2 cái hơi thở, 2 vỏ hơi thở, nó hơi ít đó. Là hơi thở là mình gọi là thở abdominal, thở bụng. Mình trù cái tâm mình vô trong thể đan điền của mình. Đó gọi là định. Hơi thở thứ 2 gọi là chakra breathing, là mình thở mình trù vào trong cái lũng xa một, từng cái lũng xa. Nên là gọi là định, mình trù tâm vào cái chỗ đó, không cho chạy chỗ khác. Bạn hiểu không? Okay. The first kind is the precepts, meaning the framework that you cannot break. You need to have that framework, and that is called your precept. The second one is breathing, is the method that you breathe into a place. You concentrate, you focus into, is repeated. For example, you see here? If I do this for a while, what happened? I get heated. Do it for a while, what do I do? To get what? Try on your hands. Do a little bit like this. No, a little bit like this. And then use your hand. Use other force. What happened? Oh, it's hot. It's hot. The hot that you heat that didn't like it, the concentration. Okay? Same thing. You keep pounding on here, you keep focus on here until this becomes heated. Okay, now you say, thầy, con làm con tu 5 năm để thầy rồi mà có thể chẳng nóng gì tới không làm nó tiền nữa. Là bởi vì là dạ thưa con, là con không có cha mình đấy. Nó đi chơi này, lâu lâu, đợi là có thầy đợi, con đợi, thầy không đợi, con ở nhà. Trước kia con cũng đợi thôi, nên làm sao mà nó nóng được con hay là con. Thành ra cha nó nóng. Cúc cha nó nóng, cúc cha nó nóng. Thì lúc đó cha nó ok, flow. Cái này là tương ứng cho cái huệ. Huệ là cái gì? Huệ đó là một cái sự sáng suốt, cái clarity. Tức là chứ là huệ là clarity. Clarity, em gọi là clarity nha. Người mấy bác sĩ là bây giờ đang dùng nó gọi là clarity. Em có gì về clarity không? Clarity. Okay. Tức là cái sự sáng suốt. Cái sáng suốt của mình. Sáng suốt này là ở chỗ nào? Là mình tập cái đó đầu tiên, đầu óc mình sáng dậy sợ về mình thấy mình sáng, không muốn ngủ nữa, không lái mình thấy nó thực khi mà nó bùng lên, đả thì sao? Là cái này tương đương với cái mình gọi là wisdom, tương ứng thôi. Okay. Nó corresponding with cái Buddhist system. Thành ra cái flow này là quan trọng. But the same thing, with same structure, with hai A, hai B, hai C, same structure, same thing. Nhưng mà nó deep hơn. Cho nên các bạn nghe là các bạn đừng nghĩ là chỉ căn hơn với là thường thường đâu. Cho nên các bạn học cái bài cuối cùng của cái lớp 1A mà tham thù mà cấp tốc có phải nhớ không? Thì lại cái vòng tròn đó, là có 3 chuyện, gọi là 3 chuyện gì, ai nói được thì xem các tài, ai gì, những chuyện gì. Vòng tròn thì lại vòng tròn là 3 cái chuyện quan trọng, 3 cái đặc tính của bản nhạc là cái gì? Word class. Đừng nói, đừng có mong, oxy là nói. Dùng nó gợp sẵn quay chứ. Không nhớ đấy. Qua nhớ cái gì?
nhớ ở ngoài được ra nhờ bác đó trời đất ơi, cái đó là cái cốt tủy của bác của cái nào gọi là cái gì? Cái cốt tủy của căn không tâm linh là cái image, cái symbolic meaning là cái ý nghĩa tượng trưng của cái căn không tâm linh là cái gì đấy mà các bạn con biết là dạ rồi thôi Houston về ngoại dung với tất cả mọi người đây là những người học là cái động lực khó ở bên này này những loại nhất của bên oxy chết rồi người Bắc Kỳ ngoài là gì bỏ mẹ rồi Việt Nam thì cái bài này Việt Nam là một sư đó Bắc là một sư dạ Việt Nam gọi là gì chết tía rồi chính hồn à anh hay rõ ràng quá ngoan có như Huệ không có chết ai cả Huệ là nhà đang không chết ai cái phần bên này bà con nhớ không phần bên này là vượt thoát phần bên này là mastery và giữa hai cái đường này gọi là cái harmony bà con không nhớ được không thầy chưa dạy, this is the first time. Chưa dạy rồi bà con đi học nghỉ không là nghỉ tớ là nghỉ con nghỉ không nó chưa hỏi nó nhớ cái gì đó cái đó mà không hiểu đó thì tức là bạn con chưa hiểu được thì càng không tâm linh là cái gì không hiểu cái đó là không hiểu càng không tâm linh là cái gì thì dùng để nhớ đó vậy có nhiều không cái đó là crash course nó học trước rồi học rồi thầy biết là học rồi đặt rồi không phải thầy dạy với một crash course đó thầy ngang cuối cùng một crash course thầy dạy cái bài đó thầy cuối cùng một crash course thầy dạy bài đó có lúc anh vô đi đó người nhau người hai rửa mắt nhẹ nha dừng mắt quét bông con okay I will review it at the end of that here cái này đó là gọi là cái theme cái big theme của each level emphasis của cái theme đó tức là cái trọng tâm cái mình nhấn mạnh vào đó là cái gì là hai chỗ hai cái emphasis một đó là cái gì one là mình phải build internal energy ở đan điền okay và cái số hai đó là mình build the internal energy at the chakras. Ok, thì cái một này đó làm sao biết cái energy đó đây nói các bạn nghe là ngày mai đó thì thầy sẽ đặc biệt dành cho những người mà đệ tử mà thân yêu của thầy bên Houston Quan về kia là buổi sáng và buổi chiều sáng buổi chiều họ tới thầy sẽ dạy họ về cái bí quyết của một an từ họ là nếu bà con nào muốn học cái thì cứ việc dạy để học mà nó không học cái cũng không cái gì thầy sẽ dạy lại sau trong một thời gian nghĩa là process nên mà có cơ hội thì làm hiệu trưởng và chủ nhiệm và phân phối cho thầy dạy thầy sẽ dạy bây giờ cái á đó là mình tập làm sao đó mình còn mình gọi là cái steady breathing cái bí đó là mình phải làm sao mình có cái long extended breathing
thở dài mà xí đó, thì mình có cái gọi là thầy để chữ max thôi, có nghĩa là thở tối ra. Thì thầy sẽ giải thích cho bạn nghe là vì sao mà xảy ra như vậy. Bây giờ đó, cái quan trọng của mình đó, trong cái một á đó là cái một á này đó, cái một á này đó là cái form đó, nó leads cái breathing. Cái form của mình đó là dẫn đầu cái hơi thở. Trong một bé đó, cái breathing đó leads cái form. Trong một xế đó thì cái form và cái breathing đó integrate. Ok. Thành ra là mỗi cái hơi thở nó sẽ có một giai đoạn của nó. Như thế các bạn coi sơ như vậy đó. Thầy sẽ có tiêu bạn nha. Ví dụ như là tại sao mà khi mà mình làm cái con, bất kỳ con gì đó, mà tại sao càng làm càng nhanh. Tại vì sao? Cái hơi thở của mình đó, nó thở không còn dài nữa, mình thở mạnh ra để mà mình lấy hơi vào. Hiểu không? Cho nên đó, không như mình thở thôi đó, mình gặp oxygen nhiều hơn nên mình thở mạnh hơn, nhưng mình quên là mình thở dài hơn, mình thở mạnh hơn. Cho nên đó, nó càng ngày càng ngắn, thở càng ngày càng ngắn, mà mình làm cái lẻ này là xong rồi để chi vậy? Mình ra mình thở rồi mình nằm xuống một A là như vậy. Thành ra là cái mà hơi thở một A đó, là mình không chú trọng tới, chú trọng vào cái form thôi. Nhưng một B này thì là nó sẽ không có như vậy. Tức là nói tất cả bây giờ hay là một cái mà dễ nhìn nhất là cái tay của mình đó. Thì khi một á thì mình làm sao? Nó hơi thở nó abrupt, nó choppy, nó không còn liên tục. Cái steady là như sao? Steady kiểu như vậy, nó chạy, nó không có ngừng. Cô đi học lắm rồi. Cô vâng. Bà con. Thành ra là cô các bạn biết là mình phải tập thở cho là steady xong rồi đó thì từ đây mình bắt đầu khám phá ra cái hơi thở của mình tại ra nó có dài còn ngắn. Giờ là đây thì bây giờ đó mình phải làm sao đó mình hơi thở mình nó nằm chừng này thôi này thì mình extend nó ra, mình đẩy nó chịu nữa, mình chú ý vào hơi thở, có hơi thở mình dài được bao nhiêu. Và mình bây giờ mình phải khám phá ra muốn như vậy là chỉ có một cách duy nhất thôi là tập thở bụng. Cái còn thở kiểu gì rồi nó cũng không dài được. Cái bụng là manipulate cái hơi thở cho nên nó hơi vô. Cái còn nếu mình thở như vậy thôi này, trên thôi này, nó không dài được. Nên mình phải đổi cái cách hơi thở của mình bằng cách là mình thở bụng. Sau khi thở một hồi rồi đó, mình cảm thấy như trên này tóc cái nó rờn lên khúc sau này nè, là bởi vì mình exert so much energy để mà thở. Thì khi mà thở như vậy một hồi rồi đó, hơi thở vẫn là nằm như này thôi này. Bây giờ đó, nó bắt buộc là phải đẩy cái hơi thở mình ra được. Thì nó không cách gì đó, cái hơi thở mình chừng này đó, mình đẩy là đẩy được cả. Đây là đẩy xíu. Khi mình đẩy xíu như vậy rồi đó, mình phải giữ nó. Đây ra ra bao nhiêu giữ nó, mình tập 2 tháng, 3 tháng, 4 tháng. Cái chuyện như xảy ra bởi cái hơi thở đó, bởi cái bụng đó. Thì mình thở cái bụng mình lên xuống. Thì ngực mình bắt đầu thay đổi, hoàn cách mô mình thay đổi. Ăn nhiều hơn nha, ăn nhiều hơn.
nhưng mà nó làm cho cái phần carbon là dưới cái phần dưới này của cái bụng này nó bắt đầu xương sống, cái xương dưới này bắt đầu thay đổi. Okay. Tuy nhiên là các cô giữ eo thì các cô giữ dưới này, còn trên này không giữ eo. Cái này cái xương sống cái này đâu có giữ đó. Cái lông ngực cái này nó không giữ. Rồi. Thế ra cái phần này bắt đầu nó nở ra. Thì ý nghĩa, có chừng ý nghĩa vì là nó nở ra, nhưng mà cái bụng nó có thể bị theo cái đà đó. Chứ nó ta hết trách nhiệm. Như vậy cái bụng nên tập cho nó thở cái mạnh đấy, tức là cơ. Nên trong một lúc mình lập một bé, tại sao mình giá cường thì là cái yoga nhỏ để cho cái bụng nó được cái bụng phi ra. Mình nên tăng cường nữa, mình nên lại phải. Nhưng một bé đó, cái khóa đó, cống khóa của nó phải nhiều hơn một chút. 2 giờ đồng hồ sợ sai không đủ. Nên thì một bé này nó quan trọng là vì thầy sợ là cái trình độ đó nó gọi là nhận thức của bà con đó, không đủ mạnh, không đủ sâu. Một ai có làm cái form đó, nhưng một bé là cái phần mà mình bắt đầu đó, mình phải honestly mình working on cái bụng của mình, cái phần này của mình. Nên là không thể nào đó mà mình kiểm soát được người khác được. Vì nhưng mà khổ người mình không thể kiểm soát được học sinh được. Tại vì mà là thợ bụng không đâu có biết được. Nên cái phần này các bạn phải honest để mà tập. Thì thầy nói bạn nghe là vì sao? Sau khi bạn tập như vậy rồi đó, thì nghe tiếp tục này này. Là mình sẽ tới cái đoạn gọi là max out. Max breathing là mình lúc nào mình tới mình thích cái đó. Rồi mình sạc lại, cái đó mình thích lại. Cái bụng mình nó tới cái đó max rồi. Không còn quá được nữa. Thì cái tới đó rồi đó, khi nào tới đó rồi đó, mình không còn chỗ nào mà đi được nữa. Thì cái nhiệt trong bụng mình nó lên. Ngay chỗ đang đi vào đây. Trước đó có nhiệt không? Yes, a lot. Nhưng mà toàn người thì khi mình thấy cái điện chặt thì cái này sạc bên kia, cái điện nó không ngầm đâu. Đến lúc mà mình max tại đây rồi đó, thì khi mà tới lúc này rồi đó, thì cái này là mình để ra cái đầu tiên cả gọi là nguyên khí. Nguyên khí. Tới chỗ này mình đang nghe chị. Bây giờ khi bạn làm chỗ này đó, bạn không cách gì bạn có nguyên khí là bạn có dương khí mà thôi. Nguyên khí. Rồi cái này thì nó đã ra nguyên khí. Cái vùng đó đã ra nguyên khí ngay gần lâu đang điền. Đang điền. Đang điền lại ra nguyên khí. Nóng lên. Thì khi mà cái dưỡng khí này thì mình mình khỏe người mình trị bệnh này nọ vân. Nhưng mà cái nguyên khí nóng thì trị bệnh, cái nguyên khí là cái khí đó mà nó sẽ đi lên tới ngực này, nó phát ra cái lòng từ bi rộng lớn. Rồi từ đây nó lên tới cái đỉnh đầu của mình đó. Thì cái mắt mình được đỉnh đầu bên sau để phát ra cái trí huệ vô thường. Cho nên đó, cái nguyên khí là cái mà quan trọng nhất mà nó làm cho mình biết khí công và mình là khác nhau thế nào. Khí công là sử dụng cái này, nhưng mà họ đó, cái sức nóng của họ đó, họ có thể manipulate được. Thì khi họ ăn điện mình vỡ ra chạy ra nóng nhiệt cái điện. Nhưng mà cái gì mà được con người mình mà sử dụng được, bản ngã mình sử dụng được thì cái đó phải là Phật tánh, cái đó phải là cái bản chất Phật của mình. Đó là mà có sanh có diệt, tà đạo. Thì cái mà không sanh không diệt đó là cái nguyên khí này đó. Và bởi vì mình max out cái hơi thở rồi cho nên bây giờ cái nguyên khí nó mới đẻ ra. Và khi nó đẻ ra nó không thuộc về sanh diệt, nó không theo của mình đó. Nó từ đó nó phát triển, mà nó phát triển nó không hề hại mình, nó không hề làm cho mình bệnh hoạn, nó không hề làm cho mình bị căn bệnh, nó không hề làm chuyện xấu, mà nó chỉ làm cho mình phát triển cái trí huệ tối cao thôi. Nên để mở ra cái lòng từ bi, nên để mở ra cái trí huệ, nên để mở sự giải thoát. Cho nên là cái phần này ở đây rồi thì các bạn bắt buộc phải học thiền. Nếu không có thiền thì các bạn không phải đâu được cả. Bây giờ cái nhiệm vụ của thầy dạy một bé đó, là thầy chỉ muốn dạy ở đây thế này. Rồi cái phần này có không có, thầy không dạy. Tại vì sao vậy? Tôi dạy cái phần này cho bà con vô được thiền. Tại vì nhiều người là họ sẽ không có hứng thú với phần này. Cái phần này còn bạn còn học cái phần này á, thì bạn biết á, là một cái phần mà quan trọng nhất khi mà nguyên khí nó ra là mình không thể làm chuyện bậy bạ được. Mình không làm chuyện. Vì khi mình làm chuyện đó từ từ nó tắt một lần mà những cái việc nó không chơi được chuyện bậy bạ của mình. Chuyện bậy bạ là gì? Tại sao chân thực là cái gì? Là cái việc mình ngũ dục.
là cái gì? Là cái chuyện đúng sai một hai ba giữa. Là cái gì? Là cái chuyện mà nó không có làm cho mình thăng hóa, kéo mình xuống. Thì khi nguyên khí mà lên á, nguyên khí mà có nó đi lên nó không đi xuống. Những chuyện gì đi xuống là được chập tắt ra liền. Thành ra là nhiều khi mình dần dữ nóng rắn quá, nó mất luôn. Hay nhiều khi mình thể tục quá nó mất luôn. Nhiều khi mình cứng nhắc quá nó mất luôn. Nhiều khi mình cố chấp quá nó biến. Nên là cái đó là cái mà khác của nguyên khí và dương khí. Dương khí thì mình mang đi cái lấy mình làm đủ chuyện được, mình làm cái nghĩ khỏe, mình làm cái nào. Cho nên nhiều người còn có cái dương khí là họ mạnh cuối cùng. Họ đi hỏi đây là nguyên khí, nhưng thật sự cái dương khí của họ đó, họ nên đi lấy họ đi trị bệnh họ này nọ, còn người họ vẫn tham sân si, vẫn dữ dằn, vẫn nóng giận, vẫn đang đủ chuyện cả, nhưng mà họ có dương khí mạnh hơn người ta. Vậy không? Yes. Thưa thầy, khi mà cái khí bắt đầu nó ra rồi, don't it by then it's very transform some of that habit already. Chưa, thành ra mình phải làm sao để mình làm cái container cho cái nguyên khí ra. Thành ra thầy cũng nói là thầy phải quan sát trong chuyện này này. Còn cái chuyện này đó là you have a further training. Cho nên nếu mà thầy là quan sát cái chuyện này thì sao? Thì thầy bắt bà con thiền, tập luyện thiền, tập luyện làm việc thiền, làm việc tốt, tập luyện nhiều cái việc khác để cho mình có cái container từ nguyên khí là mình phát triển lên được. Nhưng mà cái này vô hại là có là vô hại. Rồi đó là lý do tại sao đó mà mình kịp phép được cái các bà con đó, các bạn đó lần tập cho các bạn cái đường mà chuyển châu thiên. Thì khi mình nghĩ hít vô mà thở ra đó, chưa có cái gì chạy trong đó cả, mình tạo ra cái freeway, tạo ra cái đường chạy, quỹ đạo. Nhưng khi mà cái nhiệt là nó có một cái như gì nó có rồi đó, thì là theo cái đường nó chạy. Theo đường nó chạy thì sao? Thì tức là mình bắt đầu có một cái đạo không đường đạo. Cho nên là khi mà đó là tự nhiên là phòng tiệm chỗ thiên bản trên từ nó thành, thì mình đã làm thường xuyên rồi. Nên tất cả những cái quãng đường hít vô thật ra mà vào circulation đó là mình làm freeway. Nhưng mình chưa có làm cái thật sự chưa có cái chiếc xe là cái hơi nóng này là mình chạy trong cái đó. Mình hơi nóng này mà đặc biệt là không phải là cái hơi nóng của cái dương khí bình thường, là cái nguyên khí. Và cái khí công là cái nghệ thuật đó mà làm sao tích tụ được cái dương khí này chứ không phải là nghệ thuật của dương khí. Thì nguyên khí là nó phải có cái tự nhiên cho nên mình tập luyện. Rồi bây giờ đó thầy sẽ dắt cái mắt đi từ đây ra vào đây. Rồi xong cái đó là trung tâm mình làm việc nào? Trong đó số mấy? Lusa 2 ngay đây. Mà Lusa 2 cũng là cái đáng điện. Đây đáng điện. Rồi Lusa 2. Thì bây giờ đó thì phần 2 thế này. Thì nó cũng y hệt như vậy, chỉ có một cái điều khác nhau thôi đấy. Mà khi mà mình làm cái chakra đó, thì thay vì một chỗ này, bây giờ mình làm những cái chỗ khác. Nhưng mà y hệt như vậy thì mình chú ý vào những chỗ một. Và những cái cổ thì mình lại không làm cái kiểu này, mình làm cái kiểu cái cỏ. Mình đi lên, mình đề can, mình đề đan, mình đề khí, 3 cái đề, tam đề, để mở ra tan 3 cái cửa cho khí cái. Ok. Thành ra là bây giờ là mình chạy học sau. Bây giờ thì này cái tí nó lên xa ra này thì dễ ra này. Bây giờ mình làm cái này trước, cái này là cái quan trọng nhất là cái đan điền, làm sao mà mở ra cái khí ở đan điền. Đó là cái quan trọng nhất. Cho nên là cái phần đầu tiên mình tập luyện làm sao mình có cái static breathing. Hơi thở điều thì có điều có nghĩa là hít vô thở ra, hít vô thở ra, hít vô thở ra. Các bạn hít vô cái hít vô thở ra, hít vô thở ra, lại như vậy. Thì thường thường mình làm mình thấy là cái khoảng cách mình ngưng lại cũng khá lâu đấy nhé. Khá lâu bên này nó vô ra hít vô. Đó. Okay. Any questions? Hay khi mà cái hơi thở của mình maximize cái breathing của mình rồi, tức là cái hơi thở của mình nó dài hơn, tức là cái form của mình nó sẽ long, nó sẽ slow để mà mình get to. Còn nhớ là lúc mình học khai án mình thở khi mà dài thì chậm lắm. Okay. Cái việc cái một B là nó in between hai cái đó. Nhưng mà nó nhớ nha, cái speed và cái force là hai cái là khác nhau. Cái tốc độ có thể chậm hơn chút nhưng mà cái force phải mà nó bị hơi thở.
Thầy qua thầy Quân thì cái người bên Đài Loan một xíu thôi, một chưa đầy giờ đồng hồ là con nằm đây thì không động. Con mà con chạy hôn thì cái phải làm thì thầy đầu tiên mà con cảm thấy là mới làm thì thầy mà khi càng nói là mà con cảm thấy đủ sinh dụng ở đây kinh dụng. Thầy giải thích rõ là breathing leads form là sao? Form leads breathing là sao? Tại vì nhiều khi mình nói mà nói cho người ta hỏi là cái form đó, mình làm cái form đó, cái form mình làm, hơi thở theo cái form. Tức là cái form mà mình breathing là cái form xoay xong. Tức là mình làm cái form là cái thở theo cái form là thôi. Thì hơi thở không biết. breathing leads form là sao? Thì form thì hơi thở dài thì cái tay là dài theo. Cái tốc độ của nó là chạy theo cái hơi thở. Tốc độ chạy theo, tốc độ theo phù hợp cái hơi thở của mình. Và mình muốn làm như vậy. Trong đó mình thực hành ngay. Hai cái integrate với nhau đó thì là nó sẽ làm cho cái form và cái breathing cái integrate với nhau. Thì mình thở điều hòa lắm. Bây giờ cái hay nhất là mình đứng lên tập liền lập tức. Thầy chứ con hỏi có phải cái hơi thở ra rồi hơi thở bằng nhau không? Không bao giờ bằng nhau. Mình chọn dài ra nên mình bằng nhau được. Nhưng mà những người họ tập khí công thì họ làm được không? Thì mình tập mới làm được. Tại vì trong lớp của con có một ông đó, ông tập con bác vô bác học. Cái xong lúc con dạy các bác thở lớp quên đi đó, con dạy các bác thở. Con nói các bác thở như này cái xong nó cô thở vô với thở ra không có bằng nhau. Cái con biết cái là sao? Thì mình bản thân nó không cân bằng. Cái vấn đề là không cân bằng nữa là quality của mình. Bây giờ đây mình thở gồm được, cái let's do some exercise. Thở thông thường hay tốc độ dài như vậy, extended a little bit, rồi mình dừng lại. Bây giờ max là mình giữ nguyên cái chỗ mật độ mà tối đa của cái bụng của mình, hơi thở của mình thở chừng đó dài chừng đó thôi đấy, mình thở cứ tại chừng đó thôi, đừng có xẹp xuống, mà thở liên tục trong nửa giờ qua. Con người mình cũng hơn là cũng sôi nữa. Max là cái thở tối đa thì cực độ tốc độ của mình, cái dài nhất của mình. Bây giờ trước hết á, mình không cần dài nhất, trước hết là mình cần đều đặn nhất. Cái này phần đầu là thở đều đặn, thứ hai là thở dài ra, thứ tư là thở dài cực độ, tối đa cực độ. Okay. First, have your hands, right hand, cover your abdomen here and breathe. Inhale, exhale. Draw your muscle all the way in and exhale out. Inhale, expand. Exhale, draw back in. Inhale. Strong. Center of your palm is covering your navel. Không bao giờ sạch bố nhiều quá lắm. Okay? Except to a certain point. I'm saying when you depressing your stomach, okay, you can't make it coming too inside, too deep, right? So what is the max? Max means it's coming to the very top part of it. And then when you exhale, you come down very deep inside. That's what we call max. Okay? So otherwise normally we don't have much. That's why when you do 1B, the best advice for you is you don't eat before it. At least an hour or two. An hour at least. Now I have seen some people before just come to the class. Okay? Now that's not very good. That's 1A is okay, but you do 1B, that's not very advisable. And so you do 1B, never have your stomach full. Come here.
Ok. Nhưng mà bà con cũng ngủ thuộc sổ làm gì nè. Không advise ngủ thuộc sổ. Như ngủ thuộc sổ sáng lắm. Hay là. Rồi, ok. So, you see how your breathing's now going? Okay, so what we want you to do is keep breathing in 5 minutes. This is, okay, keep breathing until 8 o'clock. Keep standing, breathing, 5 minutes. And breathing as strong. You step out, shoulder width. Your hands coming together along your L, your waistline, yeah, and you're coming down like this, staying really strong. This two hand is supposed to go like this here. Okay. Open this here, open this here. Okay. Have your legs really stable. Yourself is stable. Don't push yourself backward and forward here. And I do the same thing for 2 minutes only. 2 minutes, 60 seconds. 20 seconds. Okay. Curl your hands up, your back straight. 2 minutes. Draw your legs in. Exhale. Okay. Relax a little bit. Relax your eyes, ears, nose, tongue. Touch your shoulders. Okay, very good. And now, step out. 2 shoulder width. 2 shoulder width. Okay. Slightly bend down. 2 shoulder width. Slightly bend down. Your back straight. Okay. Same thing. Have your hand relaxed. And coming back up like this. Coming inside. Stay like this. Open your chest. So this part here can be open, and you have 1 minute of this. Okay, let's go. Inhale. For the seconds. Good. It's 1 minute. Inhale. Exhale out. Okay, very good. Close your eyes and breathe. Relax yourself. Yes, very good. Now, next one. Bây giờ đây các bạn hiểu thầy một bài gì không? Muốn làm sao mà các bạn có thể thở mà càng lúc cái stress của bạn nó càng cao, tại vì là mình phải đứng ra, mình thở, làm cho cái bụng của mình là càng ngày càng chú ý được. Có khi là học nào cũng chú ý được, thở vô thở ra, cho thiệt là mạnh. Mình build cái muscle nữa nhé, không phải là build cái chỗ đan điền thôi.
muốn cho bên em mình dạy thì là mình build kiểu muscle vô, kéo ra nhưng mạnh được. Không cách gì mình thở cái đám điền mà cái muscle nó không mạnh, cho nên là cái bụng mình nó sẽ mạnh. Cái muscle giúp lên cái khoảng cách mô này sẽ mạnh, nó sẽ không muscle. Cho nên là quan trọng là cái building này. Thế là các bạn đôi khi các bạn người nóng lên chưa? Mới tất cả mới cỡ nhiêu phút? 8 phút, 5, 2, 1, 8 phút. Làm sao chị được? 5 cộng 2 cộng 1 sao chị được? Thì nếu mà chị muốn chị thì mình thêm 1 phút chơi với vui nữa. Ok, được không? The different stand of the leg is what's the practice of that? What's the difference? Cái strength của mình hold up cái body đó. Thành ra mình thở như này, mình bụng như này thì nhẹ. Khi mà ra như vậy thôi, cái muscle của mình đó, nó đòi hỏi cái muscle của mình nó phải work, cái này nó cứng lại, cái muscle nó cứng lại. Do đó đó, giúp cho mình dễ để mình thắt cái bụng nữa hơn, thắt cái bụng mình hơn. Nhưng mà nó dễ thắt cái bụng nhưng mà ngược lại nó làm cho mình mệt hơn. Vì nếu mà mình mà qua được cái vườn này rồi thì khi mình đứng lại mình thở dễ dàng hơn. Tức là mình phải build cái strength của cái muscle đó by doing this. Đồng thời là cái trung bình tận là cái tận là giúp cho mình làm sao mà cái center energy mình nó xuống thấp được cái này. Khi mình xuống như vậy tự nhiên thì cái focus mình vô cái chỗ này lẻ hơn. Làm như vậy cái chuyện mình nhìn không ra. Nhưng khi mình stand low đó, mình thấy được cái gravity máu hơn. The reason why you need to step out, 1 and 2 and coming down, because this is one of the horse stand. The horse stand designed to make the center of gravity lower. Whereas the center was dropped down, easy for you to focus on. For 1, you can recognize it right away, and therefore your breathing is more focused. Number 2, by standing in a horse stance, this muscle is built, and naturally when you do this, you have a more leverage to immerse them, make these muscles here stronger. And so you don't want to build the heat without building your muscle here. Muscle is very important. And this muscle have come in 2 things. 1 is the diaphragm, the other thing is your core itself here. Okay? Now we do one more thing. One more thing that we just do. Okay? You stand like this. Yes. Like the breathing in and the breathing out, should it be equal or? No, it doesn't need to. It never needs to. In the Tai Chi system, you don't need to. In yoga system, it's different. Okay. You lift your toes up, lift your feet up. Go like this for me, please. Okay. Lift up. You let your things pointing down. Okay. You slightly bend your knees a little bit, slightly, so it doesn't hurt you that much. Not too much, just bend a little bit slightly. Okay? Good? Okay. Now you stand here and you do 1 minute breathing for me. Ready? Go. Don't move yourself. Just hold and breathe 1 minute for me. Strong breathing. So this is no longer Tai Chi, this is yoga breathing. Stand right there. Keep balance. Hold a second. Okay, finished. Okay, put it down. Take up the other leg. Take up the other one. The other side. Okay, do 1 minute breathing. Ready? Focus on the navel. 1, 2, 3, go.
need to try your best to get your knees pointing down. Okay, go. Down. Okay, so we have 2 Tai Chi stand and 1 yoga stand. So what does it do? The 2 Tai Chi stand you build a muscle. 2 Tai Chi stand to build a muscle. 1 yoga stand you build the balance. Okay, that go with the dancing as well. I want you to sit down 1 minute here, just 1 minute here, so you can be a little clearer on this one. Thầy muốn nói cho là ví dụ như những nhà mà nghiên cứu Phật học yêu thăm những nghĩa đó, thì đây là những nghĩa thế này này. 3 giai đoạn này đó. Giai đoạn đầu tiên là correspond, đây là thực khí trong người mình. Giai đoạn đầu tiên là giai đoạn mà tương ứng với chuyện mình đi làm việc thiền. Việc làm việc thiền của mình đó, nó phải điều đặn. Điều đặn. Bây giờ lâu một tháng là mình làm việc thiền lần thôi, thì cũng nhiều lần thôi. Còn không gọi là điều đấy. Mình làm việc thiền là làm hàng tuần, điều đặn. Cái thứ hai đó là extended, cái việc thiền mình đó, là nó extended, không phải là cho người nhà mình, cho mọi người xung quanh. Thì giờ ngày là cũng extended. Cái chuyện mình làm là cũng nhiều chuyện. Nó go into cái social mà reflection đó. Nên cái này đó. They can be dream mà mình engage with the world. Phần thứ 3 đó, vì khi cái này thì nó hơn cái này chủ. Cái này là làm việc đều đặn, có cái này làm việc nhiều hơn. Phụng sự, nhiều khi là quên nhà, quên cửa để mà phụng sự được hết. Cái phần thứ 3 đó, master, có nghĩa là mình hiện thân hoàn toàn, cho nên đó, nhiều khi gặp chuyện khó khăn này nọ, mình vẫn làm như thế, mình không thổi lui, không thổi tâm. Tiếp tục đi làm chuyện tốt, chuyện lành, chuyện tốt, chuyện lành. Thì khi mình làm chuyện tốt, chuyện lành, chuyện thiện nhiều như vậy đó, thì mình đùng một cái đó, tự nhiên mình tới một cái trạng thái mình phải là có tâm rất là định. Tự nhiên mình muốn tu thiền, mình muốn tu cái định. Thì nhiều khi cái này là cái phước, mà tới đây là cái định. Cho nên cái phần này nó phần quan trọng là tu phước, tu đức, ghê gớm lắm này. Nhưng mà phải tới từ lúc mà từ luôn ít thôi, tại vì chỗ tu cái niệm, no. Cho nên là các bạn nghe là nếu mình mà tu phước đó, thì mình phải nhớ 3 chuyện như sau. Chuyện thứ nhất là đừng bao giờ complain cả. Tại vì mình tu phước đức mà mình complain làm cái gì? Tại vì cam tâm làm hoan hỷ nhiều. Vì mình đi làm chuyện thiền đó, thì mình phải nghĩ rằng thế nào đụng độ người này người kia ghét mình, hay là họ chơi mình, hay là họ thích mình, ok, thì mình đừng có complain. Nhưng mà đừng có gầm họng, bỏ bụng rồi mình gợi thơ mà trên quan nghe không lên. Mình đừng nói xấu, đừng điện thoại, đừng nói như này như nào không. Không complain là như mình take it for free. Mình là free deal. Ok, gọi là free deal. Người ta mình tới đó, người ta cho mình những cái đồ dơ bẩn để mình uống vô rồi mình lọc đi, thanh lọc đi. Thế là mình inhale vô, thả xả ra. Cái thứ hai đó, điều thứ hai đó, điều nhất đó là mình nói là mình không nên complain, mình không nên than vãn. Một phần hốt than vãn. Than phiền, không cần complain. Cái điều thứ hai đó là mình nên tha thứ, dung thứ, chữ tao này, dung thứ. Dung là chữa được, accept, thứ là forgive, accept and forgive. Tại vì là mình không than phiền rồi, nhưng mà accept and forgive đó, nó lợi hơn. Là cái nhiều người character này nó không làm những mình than phiền, nhưng mà mình dung nhận nó. Thì cái phước mình là nhiều được, cái phước mình mới nói được. Khi mình làm phước đó, mình than phiền hoài, mình nói cái này cái đó, than phiền đến như tỷ phí đâu phải không có. Tỷ phí là một dạng than phiền. Nên thì dung thử đó là mình accept, mình tolerate và mình forgive. Và cái điều thứ 3 đó là rất common sense trong cái việc làm phước đó, là mình không nên kể công, không nên tìm cách kể công, mình nên tìm recognition.
là mình tìm cách kẻ công. Tìm cách kẻ công. Thành ra là cái này là một cái mà hay là mình gọi là tìm cái recognition, looking or seeking for recognition. Cúc cái đâu vậy Cúc? Yes. Thì lấy mắc kiếm thì đấy thì ngã tốt là hiểu sao? Hay, để mắc kiếm đây thì bỏng vào bỏng. Không nên ăn điểm nữa. Vậy cho thương. Thương khỏi ăn này còn mãi quay thì đúng rồi. Bây giờ đó là cái gì của mình? Không tìm cách kể công thôi là không tìm bị tinh vi, không tìm cách kể công. Cái này là ba cái dynamic mà tại sao mà cái phước của mình nó bị tổn thất nhiều là mình tìm cách kể công, là mình cứ than phiền thị phí, mình làm điều tốt thì có nhưng mà thị phí cũng nhiều, nó không nên là buộc với bạn, rồi mình than phiền. Và ba là mình có làm chuyện phước như này nói nhưng mà không tha thứ, không đúng thứ người ta làm sai, chấp nhận. Đó, rõ ràng, đó, dùng chị đúng rồi đó, rõ ràng. Sáng hỏi. Đó, chị Sáng đâu có bao giờ mà chị đúng thứ ai đâu, chị tháng tiền nhiều lắm đó, rõ ràng. Dùng chị đúng rồi, sao không? Dạ, mình thầy cái số 3 để mình forget luôn được không thầy? Không cần nói chuyện xa xôi quá. Đúng thứ là mình accept thì mình forget mà. Nó forget thì chuyện là ngoài nó không chỉ được thì nó hay. Đó. Như vậy thì chị mà làm được như vậy thì hay. Chị nó nào xương xương hay. Sỏi luôn. Chỗ đây đó là nó hay đó chị. Mình phải làm những thứ này hay. I just draw the way, the parallel, the way that how we do this in the social level. In social level, in order to produce, this is what we call the yuan qi, the very original qi. Why is it called original? Because it's not subject to your manipulation or your governing or your management. The qi that you have seen from the Qigong master, we all know the healing people. If the qi can be managed, can be governed, can be controlled by human beings, by your own will, that qi is still subject to birth and death. That qi is not eternal. It's still not the original qi. The Buddha nature has never been able, the Buddha nature, we never be able to govern the Buddha nature. The Buddha nature of a non-duality is not governed, controlled, managed by anyone. Same thing. The original qi is a qi that is not controlled, governed, or managed by us. And so the Qigong master used to have the ability over the qi, the energy. That qi is called the positive qi. We call the positive qi in our terminology. This qi here that we practice to cause us to happen, and it happened to support the original qi. So the positive qis corresponded to the three things that we do in life. First, the first phase of things that we do in life is we do a steady work of creating merit and virtue. So the first phase, that is, we start on doing a very, very consistent of making merit and virtue. Consistently making merit. Consistently making merit meaning you do things for others, that's called merit. You do things for yourself, it's called duty. So you do things for others. Get out there and hey, I'm teaching. Hello, I'm teaching. Huh? What's up? Hello? Weekly, but you're making merit. It's good time to
not asking anything back for you. Number two, the second stage, also corresponding with the chi here, the steady breathing is corresponding constantly making it. The second stage is you extending that work, extending the making into not only day and time, but the kind of people that you don't like to serve, now you serve. The community that you don't want to serve, now you serve. You have to travel far and wide, or perhaps you have to do all kind of things just to create merit. And it's extended, it's not the regular anymore, it's go beyond a normal range you do. For example, people would call up from the office and say, okay, you have, okay, you already have. But then there's something else to do. And you decided, okay, I will spend the weekend and do something for others. And so it's beyond a normal range that you do. So the extended here, it's the extended meaning more than normal. So you say continue making merit, and here you say extending the range of merit making. Extending the range of merit making. It could be many, many dimensions, number one. And the last thing is when this is going to be happening, meaning it's you're still making merit in the face of adversity. Very difficult time, but you still pull it through. You don't retract and fall back. You keep going forward, never retreat. So you max out at any time, up and down, out and in, anywhere, any place, you're still making merit. Confucius was mentioning this state, and he said, it is the measure of a gentleman. Nowadays we say that's the measure of a gentle lady as well. But that is a degree of what we call max breathing. Max means maximum breathing. So this is the degree where you can do anything. For example, some people in the middle of the night who say, hey, can you come and help? That is a challenge for me. Can I stay at this one or this third one? First one, first one. If I say no, let me sleep and I will talk to you later. Then I fall back into maybe the first stage. But if people call in the middle of the night and say, hey, please come and help. And I would say, okay, let's get going. I'm going to help you right away. Then I have come to the maximum of my capacity to serve. I can serve any time, any place. Okay. For example, there's another example. A person who I hate so much for many years, so they come and said to me, hey, can you forgive me, please? And I say, okay. No. Then I max out, I maximize my merit making. But if he comes and he says, oh, I'm sorry, and I say, no, it's not even yet. We're going to get even. Let's go out and fight. Now that is not cool, right? But we have to maximize that. So, and this is you maximize your capacity to serve or to make merit. Maximize the ability to serve or to make merit. Exactly corresponding to the stage in life. And when you're doing this, and I want to tell you the story, it's very interesting. And I don't remember it, but otherwise I could read this, I can tell you sometime tomorrow, maybe tomorrow morning. Another story of Liu Tongbin. Liu Tongbin was one of the greatest Taoists of all time. He's still alive. After 2,000 years, he's still alive, Paul. He's still alive. That guy's still alive. Right here, right now, somewhere in America. He's a Taoist Chinese master. Liu Tongbin. Now, when he was a scholar, his teacher came and tested him. There are 10 tests, 10 of them. But one of the tests is very interesting. One of the very tests that he was a guy who was selling stuff, and somebody intentionally put the gold after he finished eating something. He put the gold there. I forgot the gold there. The guy
guy didn't even touch the girl. Sorry, he didn't touch it. He didn't even care or try to steal or anything. He's taught. Don't even do one single thought of taking advantage of it. He passed the first test. That's pretty good. But the 10 tests, so let me look at the book and I will tell you the story later. But those are the tests to see whether this guy comes to this point yet. And the master tested him 10 times. And the last test was interesting. The master died. And the master had all kind of thick sickness going to his face and body. It stink. It's incredibly stink. You can see all the worms coming in. It stink. Every students around said, if the master, he died like this, he doesn't have any kung fu, he doesn't have any skill. He had cheated us for many years. It's like this. Forget it. We're going to disperse. So all the students left right at the burial time. They left. They said, this is not a great master. We get to him. If he's a grand master, he shouldn't have died like this. He should die very peacefully, like any other Taoist monk. He died peacefully sitting in full lotus and let's go. You know what happened? All of them gone away. So this Louis Tongbi stayed back. He didn't say anything. He stayed with the coffin. During the very rainy day, it was celebrity. He hold the coffin by himself. Hold it out, dig into the grave, sit down to the grave, bury it. Stay there and sat over there and said, Master, I believe you. Even you look like this, but I believe in your practice, in your purity, in your skill, in your attainment. And I wish you well. He stayed there for 3 nights, 3 days, 3 nights, just to show his respect. At the end of the 3 nights, he was sitting there, contemplating his life, and he said he would go on and practice. Suddenly, he heard somebody else walking in, pushed the door. Who else there? His master! He said, hey, you passed the 10th test. Okay, now I will teach you how to practice. He became the greatest Taoist monk in all history. He attended the immortality that he's still around here. And he's a good friend of our master. That guy, Louis Tongbi, is a great friend of our master. The master had met him at least a number of times in his lifetime, our master. Now, that story is one of the biggest stories. You have to keep the story here. Don't tell your wife, but you can go and tell her. Okay. How did you write the name? Luke Dong-Tan. Luke Dong-Tan. Do these 3 things here. You got to do this 3 things here, and I wish that you can remember these 3 things here. You ask me, hey, where is it coming from? Where is it coming from? It's coming from Abhidharma. 3 things that destroy your merit making. The first is complaint. If you have 1,000 complaints in your head all the time, always complain, these people are bad, that people is bad, they make me angry, they make me unhappy. Okay, that's the first reason that it destroys your merit. So, stop whining. Stop complaining and whining. Stop. Alright, but you don't want to swallow it and you just simply press it down to your subconscious. You got to deal with it. If this is something that you're unpleasant, deal with it. Okay? Talk to it. Talk to the person. Deal with it intellectually, emotionally, but you wouldn't want to complain and take it out to people. Number 2, this combination of 2 words. It's first one is acceptance. The second one is it's forgiving.
accept, you don't forgive, then even when you do great thing, good thing, people don't like it. And the third thing, don't seek for recognition. Seek for fame or gain. Meaning you ask for, you do something but you ask for, I want people to know that I did it. Can you put a name on my board or something? Can you please know that I do this? Can you call me to say, hey, you told me I do okay, I just want to hear your voice, Thầy. No, forget it. Okay. Sometimes it's okay. Thầy said it, okay. Thầy don't say it, go ahead and do it. So, even email, they said email. No. You think I'm joking? Well, I seen this thing happen. The people tell me, said, hey, Lin JB was great, person, like all that she helps. But hey, we didn't hear you at this time you come to visit. We didn't hear you praise her. Can you please praise her? Just one sentence. Because she's dying. Just to hear your praise. Oh, really? Okay. Oh, Lin JB, you are so great. And you know what happened? The next few days, she's full of lights. Thank God, goddess. So I said to her, no, you don't need to have any recognition. You need to really understand that. Once in a while, do that unto yourself. I feel good with myself. Yeah. But we don't need to really seeking. It's a need for us to be recognized, yes. But do not need to seek for a recognition. That seeking is really driving you crazy. And sometimes the making become not at all pleasant. You're motivated no longer by the pure desire to help people. You are motivated by the desire to be known. Now that is not cool, and that is what destroys your motivation and your going. And so we say, don't do this. Okay. Fair and square? Yes. Now, các bạn có muốn thấy kệ cái gì ông là tâm tâm nghe tiếng mũi không? Nhưng để đây về đọc bài truyền rồi. Cái mai một cái kệ nó nghe, mai là kệ nó nghe, nhưng mà biên kệ sơ nó nghe tiếng mũi rồi. Cái truyền đó đó, bên cùng xuân niên. Ông lạc ông tân này đó, ông được nửa chung lý quyền. Chung lý quyền là một ông mà taoist mà đã nhiều kiếp rồi. Thì các bạn biết là ông lực ông tân bây giờ cũng có sống. Và ông lực ông tân này gặp sư phụ vai lên. Và nếu mà các bạn mà tập mà tự tập gì thủ nhạc đó, thì trong cái tập này có một cái cánh tay. Mà tập luyện đó là mấy ông tiên hiện ra. Trong cái đó, trong cái thủ nhạc mà tự tập luyện nhạc này là có cái bàn tay đó, nó có một cái đàn mây mà ngũ sắc của bạn. Đàn mây này đó thì bạn phải có được, bạn cầu miền có cái đàn mây đó. Thì khi mà bạn có trong núi hoang sơ, ví dụ như vậy đó, cầm cái rùa lên, rồi bạn tụng xong rồi thì bạn bắt đầu đặt vào ngoài, xin chư vị mà tiên ở đây là tiên ở đây. Ông tiên nào nằm chỗ nào ngồi chỗ nào thì hết. Mình thấy họ thấy mình, họ cực kỳ kinh ngạc khi mình thấy họ. Họ không ngờ là mình thấy họ. Thì bình thường đó, các bạn đi núi hoang sơ, mà đi lên đi xuống, đi ta, nhưng mà bạn sẽ không thấy gì cả, không thấy núi non đẹp đẹp, mà không thấy vẫn tiên. Nên khi bạn tập cái này ra, là thấy tiên, mấy ông tiên. Mà khi bạn thấy mấy ông tiên là điều vui là như vậy này. Bạn sẽ thấy rằng là bây giờ mình về nhà đó, là mình sẽ không bao giờ mà đậm phấn, đậm son, đậm sọt, đậm này nọ. Và mình thấy ông cái vẻ đẹp của họ là match về cái núi hoang sơn. Cái vẻ đẹp của các vị tiên đẹp. Và bạn sẽ biết rằng là cái người đàn ông là họ đẹp cũng như là cái người của các bà. Chúng mà rung chân lên. Sướng quá.
có được thôi để em cho nên là các bạn ngồi bằng thị bằng tưởng tượng cũng nổi. Bạn nghĩ là cái người tiếng là mặc xấu xí này là rất tóc dài là có đâu đẹp không, họ không có một dục thánh, họ không có một cái chút gọi là bằng tiền ở trên mặt cả. Họ nhẹ nhàng là như là cây cối xanh đẹp tươi như cây cối. Kinh hoàng thầy thấy là mình đang đi hoang sẵn sàng nói chuyện, đi ngồi thiền tập luyện, đi tránh lễ, đi chiêu mẹ đi tập luyện. Kinh hoàng là phải cho các bạn. Nhưng mà nếu mình không biết đó, thì mình cứ nghĩ là nếu tiên già, bụng bự, hổ lô, uống rượu, tóc dài, forget it, no, it's not doing that. Họ rất là fit, mà mình đoán không ra tuổi. Thì ông Trung đi quyền này đó, ông đi lục trong tất cả cái vũ trụ, thì ông gặp được Đức Ông Tấn là người thuộc cán cốt gây gớm truyền họ. Đức Ông Tấn đó, lúc đó là con trẻ, con làm quán thôi. Còn Đức Ông Tấn chưa có một ý nghĩa là đi tu hành nữa, nhưng mà Đức Ông Tấn quyết định là sẽ tu đạo. Thì cái ý nghĩa là nhỏ xíu, ngày mưa mình chết. Nhưng mà Đức Ông Tấn là con đi mua, đi bán, đôi còn lên các bạn quay hai bạn người ta bỏ đọc vừa cả ăn xong uống xong rồi bỏ đọc một cái bịch vàng luôn. Các bạn nhớ nha, bỏ 50 đồng 100 đồng đó, thì mình những cái mình không cần. Chứ bây giờ là cô bác là bỏ cần 15 lượng vàng hay là 30 lượng vàng đó, sức mấy mình ít nó được, mình bỏ được không? Mình thấy vậy mình sướng quá rồi, đúng không? Sướng. Ông đụng tới đấy, thì cái đó là cái test đầu tiên, là ông Trung ly quyền đấy, bỏ cái bọc vàng đó. Lần thứ hai đó là trời mưa tắm tắm, ông tú tài ông này ông ngồi trong nhà đó, thì là có người gọi cửa có thì có cô là cô xin chủ còn đêm không có trời mưa quá, thì trời mưa quá thì là bây giờ làm sao tôi đi, cô là cô ngủ được không, sao được đó, nó vào cô thì có một cái giường thôi, bây giờ làm sao bây giờ tôi đi à thì làm sao bây giờ đó, ông lừa ông tới tỉnh bớt ông lại bây giờ cô ngủ lúc đó có salon nữa, có salon đó, ông nói bây giờ cô nằm tôi ở đây thì ông đơn cũng thơm mộng rồi đấy, ngồi đây cô đi ngủ. Nhưng mà cô kia cô chạy bố thấy em nặng quá rồi bên ra bên rồi đi ngồi trong lòng ông định bớ ông lại có được cô ngồi nhưng cô hơi nặng mà tôi mà tập cao cô cũng lấy sao không nên đụng lại cho cô ngủ đấy. Ông vượt qua cái đá số 3 là nguy hiểm này. Đá số 3 là lúc này tu đạo rồi đã đi cái lên tu đạo rồi, vô học vào thì ông Trung ly quyền học rồi. Mà học đó thì là ai cũng khen ông này là giỏi Phật pháp, có giỏi này nào cũng được cả, ông này diễn hóa thế. Nhưng mà tự nhiên ông lại ông bệnh ông chết trong 3 ngày ông chết rồi, máu mù với là loài ra mà nó hối bên tàu là họ muốn để lại, không ngờ nó hối quá, hối cực kỳ, nó hối thì là cái nhóm người mà đại học đó cũng là cả trăm người đó nó chạy hết, không có người nào muốn là cái mà nó hối quá sức, mà không những nó hối mà cái đồ này nó chạy ra rồi này. Người ta tới người ta cũng không dám này cả, bỏ ai bỏ về cả, trừ là mấy người phu địch người trong nhà thôi, thì rốt cuộc rồi ai bỏ đi. Đồng thời mình tiêu chật cả là mình phải có 3 tiền lại, có tiền bên ngoài là thì ông Tạ Đồng Tân này ông là người duy nhất ông còn lại đó, tối lại thì ông ban ngày ông dám đi ngoài đường, tối kéo lòng đi, trời là mưa râm rả kéo xem trôn hòm trốn cũng có người đào giùm rồi sẵn lên, nhưng mà ông kéo hòm rồi bắt vào trong khổ cho trốn xong rồi kéo ở lại đó ngủ 3 ngày khóc thả hiếu 3 ngày là cái 3 năm, 3 ngày thôi, thì ngày thứ 3 ông khóc lắm thì ông khóc lúc đây là như ông quyết định
là ở luôn trong mũi luôn, không về nữa. Đến ngày thứ 3 là như là nhiều đen, còn người đẩy cửa vô, người đó là ai? Sư phụ đó, sư phụ mới vô nói bảo đứa con đã vượt qua khoảng cái 10 cái test của ta. Và cái test khó nhất là cái test là thấy ta mà nó rã rời hư khỏi như vậy, cho nên là nó không vượt qua rồi, ta truyền phạt cho con. Thì nó truyền lại cho ông này trở thành một cái nhiệm vị và gì đó, và là số 1 của đạo sĩ, số 1 của đạo giáo. Ông này chính là người mà đã làm mất đi cái viên ngọc. Cái viên ngọc đó là rớt xuống như hồ đó. Các bạn nhớ cái hồ đó, thấy hồ đó. Rồi không bật xa bằng thánh xa nữa, nó ngâm được cái đó ở đấy. Là cái ông này là bị ông tấn rồi, ông thân này đấy, ông tiên này đấy là. Ông tiên này thì mà có nhiều học trò là cái nhiều học trò mà sau này mà trở thành một cái số của cái con đường đạo này là các bạn thử nói đó. là cái nhóm mà thắt chân như là Vương Trùng Dương. Vương Trùng Dương là cách xa không biết bao nhiêu thế kỷ, thì chính động lực đồng tân này xuất hiện ra để truyền lại cho Vương Trùng Dương. Lúc Vương Trùng Dương mà truyền lại cho một bầy á, thì là mã đạo nhất là rồi cứu sĩ cơ này, rồi ôn bất nhị này, bất nhị đó, ôn bất nhị rồi ai để rồi luân đạo nhất này, ai để còn nhà mấy người đó nó có chắc lắm có mã bên ngoài, mã tổ phương lắm có rồi. Còn mã bên ngoài đấy, mã bên ngoài đó. Mã ngọc ấy, mã bên ngoài đấy, mã ngọc đó, truyền lại cho mấy người chưa. Có đây thì vậy này cũng chưa đâu, chuyện mà tại vì được đông tấn đó, nên là các bạn thấy là school thầy hơi quan trọng đó, còn hỏi sơ sơ cho tụi thầy biết là ông được tấn này là bạn của school thầy cặp thôi chứ, bao nhiêu là ông được tấn là dưới cớ, sự được mô tả dưới cớ, đây là cho bạn biết đó, cho bạn biết, chơi cho vui thôi đó. I will draw the parallel line between this thing here and this thing here so you understand. So until you get to this level here, then suddenly the Tao will come out of you. The Tao is dynamic that you keep growing forever. The Tao. Okay, this is the Tao. After you reach a stage here, then the Tao will come out of you. After you reach the maximum breathing, then the original cheese will come out from your body. The parallel of the two is matched that you will be the force supreme. Usually, if you have this one but you don't have that one, it's not quite Zen yet. You still have to work a lot to make this two things match, the inside and outside. But you could be inside your body, could be outside of your social life. They have to somehow match. Okay, so let's get up and we do it again on the whole series. So let's get up. Okay, wait. Sit down. Sit right there. You get your legs out, can you? Please. Your legs out like this. Hold your legs like this, please. Okay. Get your back straight. Đầu với con đầu chứ. Vậy rồi rớt ra hả? Okay, hold this thing like this to the back straight and start the 5 minutes breathing. Expand your abdomen. Inhale, exhale, contract. Expand, contract. Get your back straight up. Ok, cầm cái ngón chân thẳng lưng lên và thở cho mạnh trong 5 phút. Thở vô bụng phình ra, thở ra, bụng xẹp xuống. Then you got 5 minutes to breathe.
Now you curl your thumbs up in this position here. Bring your back straight up a little bit further. Work on your abdomen. Inhale, expand. Exhale, contract. One minute, 30 seconds. Lưng càng thẳng càng tốt. Cổ thẳng càng tốt. Get your back straight up. Straighten your back. Breathe strongly. Inhale, expand your abdomen. Exhale, contract. Deeply contract. And make sure you have your mind on your navel. Đang thầy dân được tới đó. 2 minutes, 30 seconds. Keep breathing until you feel your bodies get heated up. Relax your shoulder a little bit. Make sure you feel relaxed. Keep breathing. Lengthening your breath. Thở dài ra. Four minutes. Thirty seconds. And 5 minutes. Release. Sit still, relax your
your back like this. Okay. So how do you feel? Hot, heated? Yet? No? Get the heat going yet? Okay, we're standing up. Pick up from your knees, hips up like this. Okay, stand up. Stood up with your back, so your back a bit straight. If your back is good, go like this. Arching and bending. So your back is released and relaxed. Don't you feel strenuous after the 5 minutes? Yes? Okay, time is really important. Okay, now stand up. Okay. Ngay chỗ là sẽ còn thể những cấm nước ái sẵn nè. Còn cấm vào đó này. Đó. Okay, moving it back this a little bit. And reverse it a few times. Just release the pressure. Thế giới này mình bây giờ ngay trong thế giới thực bị ngay trong xã hội. Online Forest County bây giờ khi các bạn gặp thánh nhân mà công việc thường của anh thật cao. Nhiều khi những chị nhân đi ngang qua mình kiểu nhiều người mà cũng phải một người đó, thành ra khi các bạn tu luyện, tập luyện để mà có cái cảm nhận được, các bạn sẽ thấy rằng khi mà nhìn mắt vào cái người này họ sẽ có biết cái cỡ nào. Khi mình cũng làm điều điều xấu như vậy đâu, không nên. Vậy trong đầu mình là 3 trường có năng lực và thật sự là trong đời này qua lại cái nhà nhìn nhân tu hành thì là nhiều lắm. Và vì vậy nên tại sao mình phải sống ngon lành chút xíu. Và do đó mà người mà họ nhìn nhận hay những phản ứng họ chơi mình đọc này các bạn, hay là tiếng nhắn họ chơi mình đọc này, khi là các bạn biết là cái người thân mình hối, thân thể mình hối, người hối mình là khó chịu. Chứ còn cái thân thể ông mà thành nhân tiên nào đó, thân, nếu các bạn biết cái trời đó, cái ông trời đó không bao giờ mà ông động cả, không bao giờ mà ông hôi cả. Ông trời đó. Thành ra khi mà bạn đem mấy cái đồ của Kotler, mấy cái đồ mà Rovide ra các bạn họ muốn, họ không có mô tả đến đó. Thì bạn bị chuyện xảy ra lắm. Khi mà mấy ông trời đó, nó bắt đầu hết phước đó, nó gọi là ngủ, suy, tự hiện. 5 cái tượng màu là suy, ông hiện ra một trong tượng màu là thân thể ông hôi, thân thể hôi lên. Và cái mũ, cái hoa lên mũ đó, mẹ ơi. Ông trời đó bạn. Nên các bạn biết rồi mẹ ông có thành nhân mà đi qua lại cái vùng này nè. Ông nói, ông đặc biệt là mà biết cách nhận được. Bây giờ là mẹ ông thành nên vô tập cao, vô tập đức là chạy vô thử lên. Phải không bạn? Còn lâu. Và cái đó là cái công nhận là cái đó là cái đặc biệt là mẹ ông tập cao vô tập đức. Mẹ ông chạy vô kiểu như mình chạy. Thôi. Con như thầy chạy. Nó đáng ngon mà thử luôn. Mà các bạn thì phơi quả nói thôi. Thì bạn phải biết chuyện đó là cái lý do mà rất là quan trọng là tại sao là họ làm thật là điều là họ có cái thân thể tập luyện cái đồ họ tập luyện nếu mình bình thường đó. Nhiều khi là mình chạy vòng vòng mình tìm cái này tìm cái kia mình chạy thôi vòng vòng mình bỏ công nó tập luyện cái này. Okay, now we'll do 5 minutes of first one. Standing up like this. Okay. Step out. Okay. Bend down. Find your center. And coming out and coming to the side. Open this.
The reason why you go like this, because you want to get the shoulders open up, but not like this. So open up. The armpit is open. Armpit is open. Okay. Hold it like this. You hold like that. There's something here. You hold. Okay. Let's do it again. So I can count how many minutes we can do. Get ready. 1. Step out. 2. Coming down. And 3. Coming back. And okay, standing right there. And start breathing. Curl your tongue up and start breathing. Abdominal breathing. Okay, strong. Put your mind on the navel. Looking straight ahead. Expand your abdomen, thở thiệt mạnh cho bụng mình phồng thiệt bự ra, bụng cóc rồi đó. Khi mà xẹp xuống là xẹp như là cái bụng thăng lăng rồi đó. Thăng lăng bụng xẹp xuống này. Nhìn thẳng về trước. Look straight ahead. And keep your knees and your feet stable, not moving at all. Your abdomen has to be visibly expand and contract. Okay, 2 minutes inhale. Exhale. Okay, close your eyes. Relax for a couple of minutes. Relax. Relax a bit. Okay, now raise your feet up and down like this. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Let's feel like this. Okay, good. And go like this. Okay. Walking on your place a bit like this. Thật sự ra là nhiều bà con mà được mà khôn á, thì các cái vòng trong đầu tàu thở người đó thấy được cái còn nhiều chủ đề thì chưa thấy được hay. Giờ mình đừng muốn trong. Đừng muốn trong tay hình như Không phải thấy được đây mình sẽ xéo xéo thế này. Sao mà đừng thấy sao đấy. Bắt đầu là bắt được sao được. Okay, next one. Okay, you start out 2 shoulder width. Shoulder width. You bend the knee. Bend the knee. Okay. Feel if your back is straight. Feel your front, your back. Make sure your stomach is visibly expanding and contracting. Okay. Your hands coming up in the front, coming back to the side, so you can open your armpit. Okay. Not to all the way back here. Front like this. As if các bạn tay như vậy, as if you hold something right here, holding something.
Okay, ready? Go. Visibly strong. Visibly. Stomach. Làm sao cái bụng mình nó phun ra sạp xuống, mình thấy được đó. Chụp hình mình thấy được cái bụng nó không lên sạp xuống. Keep staring your eyes right in front of you, straight ahead. Curl your hands up, lưỡi cong lên. Relax your fingers. And long breathing. Don't give up, keep going. Relax your fingers. Focus on the navel. Thirty more seconds. Okay, 3 minutes, inhale. So give yourself maybe a couple of 20 seconds so you can relax. Good. Thầy quên rằng các bạn gì rằng là nếu các bạn gì mà có kính thì là tập cái này được. Trong thời gian có kính thì tập này. Nè, trong học nè có kính thì mới tập này. Xong rồi đấy. Yeah, just a reminder to go strong that in case that you had a period, you don't want to do this after the period. If you do have a person now, you can go ahead and sit down, okay? But you shouldn't want to try it at this time until we feel deep down here. Now, as for you who have the periods, you should try to do your very best in the time you have the period. You should try to focus on here. The women's center is right here. The men's center is right here. So when you have period, you need to have your heart
your mind always focus here. Okay? Focus here. You can sit, you can meditate, you can lie down, but have your mind always sitting over here. And that will help you a lot with your etiquette. Now, in case that, yes, ma'am? This center here is go with the thigh mind. Thigh mind is a mind that goes around here and is supposed to affect the women's stuff. What are they? I don't know. The women's stuff, according to the idées, okay, so when you put the focus on here, it has to be messed up the natural cycle. So you don't want to do anything of that, but you should put the focus here where you can bring the energy over here. The book you need to read is the maybe you can help you to look at that chapter. It's about how you gather your blood, your energy at that period. So that period you need to get help yourself right here. Okay, for the rest people who have nothing to worry about, now let's do the next one. So here's what we do. You get your leg up like this, and you can do this for 3 minutes. Okay, get ready? Balance. It's a balance thing. Okay, you ready? Yes? Go. The strong breathing again. This class here right now is to feel the core, the structure right here, the heat right here. So standing right there, okay, and breathe very strongly. You can hold with 2 hands, or with 1 hand, or with no hands. You don't have any need for your hands. You stay right there and breathe. It's totally about balance instead of about strength, about balance. Relax your shoulders and hands. In 1 minute, 30 seconds. 30 more seconds. Straight. Okay, and down, exhale. Okay, go with the other leg. Okay, ready? Ready? Get yourself up and start breathing, go. If you can get the knees pointing down, that's better. Okay.
30 more seconds. Strong breathing. Okay, go. Step forward, and now you do the rolling. Just now we have learned how to do strong breathing. Abdominal strong breathing. You just did. Okay, without sitting, you're staying right there. And you're going to do some more breathing. Do you realize that you are sweating? Yes. Okay. And we want you to sweat a little more than this. And just anywhere there. Don't go anywhere. So strong breathing. Okay, so we do the strong breathing first, and now we do the new. Cái target của mình bây giờ là tập luyện làm sao mà 3 minutes go to 6 minutes, 3 minutes to 6 minutes, 3 minutes go to 6 minutes. Yeah. This is target. Your target is 6 minutes on this 3 stance. Okay? You are doing the breathing pattern, abdominal breathing. It's all abdominal, strong breathing pattern. And you have to go on this abdominal. Everything here is abdominal. Focus vào đây và chú tâm vào cái lỗ rốn của mình. Okay. Ready? Yeah, let's get going. So we don't want the heat to be dissipate. We want
Why later? Why later? Okay, here. One, step out as far as possible. Hand on your thighs. Cô cặp con ơi, cô chưa hay đang dài là một bé đó, nó dài ghê. Rồi công cái gợm lắm đó. Cái thở rồi công là cái này mà thở là mình tụt ít ra là 2-3 kg đó. Rồi mình chắc hối không là mình tụt gần nửa kg. Thế ra cả cô tập rất là thích hợp, nhưng mà coi chừng cái hai tay như này. Down to your in there, pigeon toe. Okay. Good, feel good. Get your head, get your leg even spread out a little further. Hands on the mat. On the mat. On the mat. Okay. Oh, now. Okay, now you breathe. You breathe long. Now we don't focus anymore on the strong, but we focus on the long, the length. Okay, breathe with a long breath. Inhale strongly. Exhale strongly. Finger point to the front. Ngón tay chĩa thẳng về phía trước. Ngón tay chĩa thẳng về phía trước. Và relax cái vai của mình, cái vai của người mình đó, cái cổ đừng có cong xuống, đừng cong lên, cổ đứng thẳng xuống, hai bàn tay mở ra, hai bàn tay cắt ra, mở ra, hai bàn tay mở ra, hai tay mở ra, hai bàn tay mở ra, ngón tay mở ra, stretch your fingers out, okay, the middle finger point at the front, finger flat on the floor. Okay. Try to position it so you can feel your breathing. Make sure the two palms are projection from your shoulders. Don't let it come too close. And breathe very strongly. I didn't hear people breathing. Okay, focus on your tongue here. Phồng mình lên, không phải, phình bụng lên, xẹp bụng xuống, thở cho mạnh. Cong người lên, khơi your tongue up, breathe. You should have realized that by doing this at this moment now, you are realized and you are more and more focused on the length. It's easy for you to focus on the steadiness, on the length of the breath. But when you stand, you are not that focused on the length. You only focus on the strength. Here we are trained for the length of our breath. And so breathe very, very long as possible, as long as you can, okay? As long as you can, breathe as long as you can. Long breath. Nice, long breath.
1 more minute. Breathe very long. Okay, good. Slowly coming up, hands on the knees again. Slowly getting back on, up. Here you should do. You have your hands behind your knees. Push your knees in. Support your knees, push in like this. And moving your heels. First heels and toes, heels and toes, heels and toes. So you'll be okay right now. Okay, how is it? Good? Now, why do we have to lie down like this? Because open up your lungs, open up here. Easy for you to do longer breathing. Because when we do longer breathing, you do that way. When you do strong breathing, you stand like this, and it's forced you to breathe strongly. But when you go down to the other way, it's help you to breathe longer, so you feel two things at the same time. Okay. Đau tay hả? Một con có đau không? Đau cái gì? Nặng cái tay. Máu nó vô rất nhiều. Thầy hơi hàn hà và con phải làm nắp phụ. Đây vô. Giữa hai tay nào là giữa rốn? Chưa rốn. Chú ý vào cái rốn. Tức là chú ý vào cái rốn, thở rốn. Trọng tấn. Cái center cái center ở bên này. Cái center bên chắc là nằm như thế này này. Cái lưng thế này. Nó không nằm giữa. Mình lật ngược người lại. Cái này nằm như thế này. Cái này là cái thứ thể để thở. Cái này là không quan trọng bằng là cái chỗ chú ý của mình là cái roof. Okay? Are you okay to do the next one? Yes. Nhìn xuống đất. Nhắm mắt được. Cái xuống đất được. Không, mà tại vì con làm bá cuộc thì không cái gì, tại vì thầy có vẻ hơi hành hà. Dù thầy đi đường vòng đây, thầy lên lại thầy chưa đã đấy. Thế là làm bá cuộc nó còn bị bá. Okay, go ahead and go. Any question? Any question on this? Okay. So, are you ready to do the other one? Yes. Thầy làm gì? Huh? Không biết thầy làm Okay. gì. Here, the other one is, you see here, from stand here, you go like this. Over here, you go 2 shoulder width. And the second one is 1 shoulder width. So it's harder. But it don't come to one point. It's about this thing here. So you stand out a little bit here. Okay. Get your hand out of here. You're coming down. Alright, that's about a finger in front of you. Okay? And you try to get your palms down. The palm has to be down. That's important. Your palm has to be down. And so you have to adjust yourself until your palms can touch the floor. No, wait. Can you look at me? Can you sit down with it? Sit down. Look at me here.
Huh? You have to understand this. If you're walking through your 1A, you should be able to do this easily. Okay. You don't have a 1A under your belt, you got a little problem there. But you want to know your feet, your foot right here, your hands should not touching the foot. The hand should be out here. The reason why it's out here, so you create a space for your stomach to breathe, for the belly to breathe. So don't come close, come further, out. From one hand, one palm. This is your foot here, so it's about this here, one palm. Further is okay, but not inside. Outside is good. What do? You do the same thing. You breathe here. You open up this whole thing here. Open up. And the breathing is longer. And you do it for 3 to 5 minutes. So here's what is going to be happening right here. So you have where's the head? That's the head right here. The hands coming down here. The other hand here. Looks good. Hai cái chém một cái đầu, hai cái chân, Spark view, trứng à? Cái buông trứng á. Buông trứng lớn gì? Cái buông trứng là buông trứng. Trứng ra ngoài đó là... Okay, so this is 2 shoulder length. Okay? Here, you want this guy here to have 1 shoulder length. So this is going to be like this. Okay, and you get your head down here, and you get your hands down. Somehow like this. Okay. The 1 shoulder width. 1 is 2. Up here? Yes. And how long you do? You do from 3 to 6 minutes. Just now you do 5 minutes, I'm sorry. I have to make it you do 3. But why 6? Why didn't we do 10? No. Here. 3 minutes is minimum. And you just have to multiply the 3. Double that time. The next one could be maybe 9 or maybe more. 9, 12, and 10. Doesn't matter. But you keep this up. How long do you do this? You would do this, say, in the first 3 or 4 months of your practice. Do this daily. You do it as a way that you build internal chi. Before you get into the forms, you gotta do this. You gotta do this. Let me tell you this. This is the new way of the technique 1B into the teaching now. This is the surest way for you to build an internal chi. In the past, we do the internal breathing, the abdominal breathing. Yes, we do it very correctly. But I found a different way of doing it and do it faster and do it more powerful. And this is how you do it. And then there's one more thing. So let's get up and let's try your best to do it. Hold it for 3 minutes. Okay. So how everyone's doing? How is everyone doing? Good? Great. Any sweat? Yes. Lot. Little sweat. Little sweat. Okay. Once you do this long enough, and you can see how different the hands when you move, because you now know where the energy is residing. So,
try to do this before you sleep. You can sleep very well. Extremely well when you sleep. I mean, this one here. Okay? So you get ready? Người nhá rồi. Okay. Hả? Dạ, bây giờ thì là cái chó. Có cái mũ một ngon. Hai cái này là mũ ngon lắm rồi. Cái món nó xuống đầu nha. Thở cái bụng người ra, thở ra. Mũ ngon. Cái này thầy mũ không được thì làm thì mấy cái rồi, mấy phút rồi là thầy làm lăn luôn. Lăn ra như chết. Hay không? Kệ đi cũng vậy. Đá cũng khó. Căng cội ra đó là trái nó cũng khó. Trái đi rồi mà trái. Okay, coming out. Coming out. Shoulder width. Okay. Relax your shoulders, get your hands up. And then coming down, all the way down. In front of your 2 feet. Okay. Knee straight or knee bend? Knee straight. You can do this. Okay, look. You can do this. Down. Until you can go straight. Swing your legs up. Okay. All right. You get ready? Okay. Up again. And coming down. So we have 3 minutes of breathing in this way. Open up your chest. Okay. Start. Breathe strongly and long. Gì? Tự cong lên đi. Còn tự cong lên không lưỡi gì đâu. Không cần cong lên. Cái gì? Equal. The weight is equally distributed. Now, if you feel dizzy, you can just go ahead and adjust yourself a little bit. Feel dizzy. Otherwise, keep going a little bit. Nếu mình thấy mình cong mặt. Hand này là cái đầu tự nhiên. Không, cái đầu xuống. Chậm xuống. Relax your neck. Relax your neck. Alright. Try your best. As is the first time you cannot get your hands flat on the floor, it's okay. But try your best to breathe and feel the flow of air through your lungs and feel the length of your air. Okay, this is a very important exercise of the Qigong. This is actually the Qigong exercise. Okay? You walk around, and if you see people's hands are not lining up with their feet, and you tell people to put your hands next to their feet, front of your feet. You do that for me. Just walk around. Your hands should be right in front of your feet, but 1 palm distance. Okay? 1 palm distance. Keep breathing. Very, it's a difficult posture, but it's easy. Difficult, but easy. Laura, you don't get your hands back. It's on you. Right here. Go. Back. More. There we go. That's it. The hands is in front of the feet. And as we move around. Strong breathing. Long breathing.
Okay, 2 minutes, 30 seconds. Up. And coming down. Feels good? Close your eyes for 2 seconds. Close your eyes, 2 seconds. Okay, inhale. Okay, we are working on forms. This is building strength and this is building length. Okay, the two things combined together will help you. The last form, C. If you take a look at this alone, you see that we're going to have to spend quite some time. That's 9 minutes, 10 minutes, this is 10 minutes, 20 minutes already on your practice. You're going to have 20 minutes just for preparation of the Qi exercise before you do anything else. Okay? Now, I want to stress one point. When you walk like this, now I'm giving you a little tiny break here because you can catch your breath. Okay. But the very important point is that you know where your breath going to. So you wouldn't want to stay there and breathe. You don't know where your breath going to, meaning the gravity center. You need to get it down to the navel. You bring it to the navel. Breathe to the navel. Tức là thầy nói là khi bạn làm như vậy đó, là mình có 20 phút để mà huấn luyện để nó đem cái năng lượng mình lên, đưa cái năng lượng trước khi mình bắt đầu tập cái món mình 20 phút. Rõ ra đấy chỉ phút 3 phút. Chứ nói là nếu mình chạy thêm 1-2 tháng nữa thì mình đến 5 phút, 15 phút rồi. Được giờ mà 6 phút bao nhiêu 18 là 18 36 là mình phải muốn đi qua cái lạc rồi đó. Thật ra là thì nó đòi hỏi nhiều cái công sức hơn đấy. Cho nên cái khóa huấn luyện mà 1B này cái đồ rất là khoảng 1B hồi xưa. Và bởi vì các bạn thực ra cái nữa. Thì 1B hồi xưa ai học B không? Là 1 chi? Ai có màu vàng này? Màu B là bây giờ cái lập 1B mà sắp sửa tới đây là cái đồ là phải sai âm lập 1B đi sắp tới bắn đó. Là cái đồ là mình start cái này là mình sẽ biết được kết quả là cái gì nó đến cái đồ. Nên những cái người nào mà skip lớp ở nhà họ có khả năng làm đấy. Một A họ nhảy họ học trâu đó là họ có khả năng làm đó. Nên mình phải ngồi suy nghĩ là mình cần một cái này. Cô chụp tôi có chụp cái ảnh đó. Làm cho mình thầy thì thấy hoài đâu có sợ đâu. làm mình khổ quá. Cảm ơn thầy. Yes, question. Để thầy nói với em thì mình phải làm warm up, mình làm này đó, mình lấy điều đó, warm up cả làm warm up. Xong rồi đó mình phải làm cái này, mình làm warm up, làm một yoga gì đó là cả. Cho nên mất 15-20 phút nữa giờ làm xong vô cái này làm rồi giờ cái này. Đó là cái này là cái điều preparation là start to mất chút nữa. One thing, chụp như vậy, con sẽ là Xong hết rồi chụp luôn. Yes. Audible, strong audible. The way that the breathing is maybe we mentioned this a little bit when you when we breathe,
is all one piece. Unquestionably, you have to curl your tongue up, pull your tongue upward, so you can make the gap from here, the root of the tongue, and the airway here, open up and breathe very strongly, go through that, very strong. You hit that pathway all the way down. Very strong breathing, audible. The noise is coming from the air forcing out so fast, going through the airway, up to the nose, nostril coming out. So it's not the noise up here, the noise up here up. So you build a whole different breathing pattern, which has to be audible. Okay, it has to be audible, because that's audible meaning the air going through here, strongly going through that. But if you breathe very softly, then it's not the purpose. The purpose has to be strong, and you build that air. What is the function of that? The function of this strong breathing have a field according to the design of breathing in yoga. First of all, it hits your brain. It changes the pattern of your awareness. When you breathe strong like that, it really changes the way your brain functions. So they use this to have a calming effect after you exhale. The inhale, after you exhale, is a strong calming effect. And so it will help your brain to function in a whole different way. It opens up the awareness up in the brain. And so this yoga breathing has been science for a long time, and they have taught us that's how you should breathe. You should breathe very audible, putting the tongue out and breathe. The second effect of the breathing is truly effect of fifth chakra. And the fifth chakra is a place where it also connects with your brain as well, thinking. Okay. So heat up this place here. It activates this place. When the fifth chakra is activated, actually it will activate all the chakra along the spine as well. That is the fastest way that you can activate. You can wake up the chakras and start to get the chakra open up, meaning become positive. And so you do that. You open up that gate. The Chinese believe so much this is another reason why you do that. Because the Chinese Taoist practice, the Qigong practice, you need to do this because there is a gate that closes all the three dantian. The first gate is about right here, meaning opposite to this one here. It's a gate, meaning the place where the edge is blocked. The second one is around your shoulders, in the middle of the shoulders. And the last one is up here. Up here meaning right here, under your skull, right here. There's 3 gates. These gates here locked and get your energy locked down, and you can move along. So when you activate, you breathe like this, you actually release the pressure on this pathway between the second and the third dantian through 2 gates. And because you release the pressures, it's very easy for you to circulate the energy later. So they have a very strong practice of breathing in a Taoist or Taoist practice, just to help you loosen up this part right here, very, very important part, critical part of the neck. So we breathe. Okay, that's how the Taoist practice this. Now, what is the Buddhist about? The Buddhist, you can breathe very quietly. The Buddhists don't emphasize on the practice like we do here. Yes? I want to ask you, during the strong breathing, you push out your belly, yes, inhale to the maximum, yeah, and contract to the minimum. So it's really strong. Exactement. Exactement. Yes. During meditation, you don't expand, you don't
you are gentle breathing, so you don't force breathing that much. You just leave it natural. Yes. You just control easily. Yeah. So in the meditation, we control the breathing. So we don't want to go. We just want nothing. Stay there. Okay? We don't want it to go like this. No. Inhale, expand just a little bit. Inhale, expand a little bit. Exhale, contract a little bit. Inaudible, invisible, you can't see it, you can't detect it. Keep listening very still. So in meditation, you breathe very, very normal. Now the stronger your breathing in this practice is, the better for your meditation. When you meditate, you really go deeply and more relaxed. So when you practice the Qigong here, it actually helps you with your practice. Meditation, yes? When you try to breathe like very strongly and loudly, Ổn đau này. Cô nhắm mắt rồi mở mắt này. Khi con nhắm mắt lại thấy đau á. Nó khẹt cái đó, nó khẹt đó nha. nhưng mà áp lên là vậy đó. Tức là giống như là mình ráng mở lớn ra để mình hơi đi ra. Không biết gà nào đó. Không có đấy, Bây giờ đâu có ăn đâu, bây giờ đâu có ăn gà đâu. Cái này cái vỡ ra, thành ra cái này nó đau, cái đó cũng khó biết. Có điều cô chỉ lưỡi cô đúng. Quên để đâu nè? Kéo vô thêm nữa, nó thở, nó nhẹ xuống một xíu, nó qua từ từ nó làm sao mà cái hơi thở nó rít lên từ nó xuống được mạnh đó. Nhiều khi nó thả vô cái sao nó nói cái gì đó. Cái gà, mồm gà, cái gì đó, cái gà, cái đó khó biết, những cái nghiệp chướng nó khó biết được nó đổ đâu ra đó nha. Tại vì lâu lâu có một người như cô vậy đó, bạn biết, không phải là nó bình thường. Nó cái đau đó thì cô làm từ nhẹ, cô phát giác từ sao mà khắc. con thở thì con thở lớn được, nhưng mà khi mà con ra con force con thở thì thở lớn con giải nó con tất cả các bác đều nghe cái thở con của mình ra con thì con try con force myself. Giờ thì nó lên thì đừng bỏ chứ. Giờ muốn cho bà con nghe thì để cái microphone vô đi. Dễ hơn. Không làm gì vậy. Không để cái lớp bự vậy mà cô bắt người ta nghe thì hơi khó. Force quá không được, nhưng mà cái chuyện mà force quá thì đương nhiên nó sẽ chuyện mà áp dồi áp bỡ, hai nữa áp thở. Thôi, vừa nhẹ đủ vô đó thôi. Thì ok. Okay, are you ready for the last one? Yes? Wait. So is it the same as three Daniels? The cow is caged in the back. The same as three Daniels. Three Daniels is in the front. The other guy's in the back. So the first gate is right over here. That gate right down here. Okay. And you can ask when you stick the needle open the gate. The second Daniel is right between the two here. It's one of these boards here. I don't know what's the name of this here right here. That's the point there. They actually have acupuncture to open the gate. In a story when the master had a student who couldn't open one of the gate there, and he stick the needle in to open that gate. That's the one of the gate. Like that gate
control over here. The third gate, control over here. So there are 3 gates. So you open that gate, this is the open. So at this point now, if you really look into the teaching that I have taught for many years here, the very reason why I use the chakra, and I did not say about the gate, we're talking about the circulation. Even the chakra, the energy of the chakra can help to open those gates naturally. That's what the Indian system and the Chinese system can actually use naturally. If you use the regular Chinese system, it's a longer time, much longer time, and it's a single track. But now we have different kind of track. You have the energy moving, and the energy expanding in each chakra here, and this energy can circulate through the orbit. Can go to the orbit, and then it opens the gate. So we have a more leverage than the regular practice. We have quite a better system. So all you have to do is you have to believe in it and practice it and see what I'm really saying. It's very difficult. You don't have this tiny experience of the heat moves. And electricity moves in your body a whole different deal. The heat moving is a whole different deal. Heat moving is never something deep in the body. But the electricities, the currents go through your body, that's a whole different deal. It could be deviant. But the heat, when it arises, is really good. The heat doesn't do anything wrong with you. Demons and freaks and goblins and all these ghost spirits and all these dark forces, they don't have heat. They only have coldness. Heat is good. The sun is heat. Heat. So when you have the heat going through your body, that's good. The only thing that's bad about the heat is we call 虚火 in Chinese, 虚火 in Vietnamese, or in English we call false heat. That heat doesn't go into the system. It goes into your skin, the body. It just arises without any need, and this heat rise confusedly within. It doesn't go to the orbit, the meridian. They just go with themselves. They are not the heat that we want. So, minus the false heat, heat is good. Nothing bad about heat. So, just now, if you've gone through it, you sweat, you feel the heat, then your system, your body is pretty good. It's very responsive. But the whole thing going on through it, and you have no sweat, you have nothing, you feel cold, now you've got quite a lot of blocks in your body. Something that blocks your energy is moving. You don't have any heat, anything feel hot or energy is moving, then it's not very good. You ready for the last one? Okay. I have to tell you this. You have to take a look at this one here. And you see here, 2 of this thing here is a regular Tai Chi. This one is to get yourself balanced. Same thing over here. 2 of this in the regular Tai Chi, it is actually a Qigong. We do this to build the heat. Over here is the yoga thing that we use it. That's what we call integral Tai Chi. Integral. Over here, it's help you to gain balance. So the 2 thing is Qigong, one is yoga. It is for balance, for balancing. Okay. And here's a stand up. Nobody can stand now. You cannot even stand now. You see how when you stay like this, how your breathing can be longer? You know that? You realize that? When you stand like this, you don't feel that long. But when you go like that, it's long. And so, here, in the same kind of line, this is what the Tai Chi, the yoga thing would come to. Can you go like this with the hand go like this? And draw your breath in, and then drop your hands down. You feel the things open up, yes? But can you focus on that here? No. Let's try it again. Inhale. And exhale.
it's difficult to focus over here, right? Here, how you should do it. You say it like this here. You're coming down like this. Okay? Coming down like this. Here. Okay, relax. Having your back straight. Okay, do like this for me, please. Relax like this first. Okay, just drop your hands. Don't let your hand touch the floor. Breathe for me for 1 minute for me, please. Okay, you feel the hands heavy yet? Hands heavy. Okay, now stand up like this. Inhale. And you drop the hands down. Okay, here the practice. Let me get this practice correctly. You stand like this. It's more difficult than the rest too. You stand out like this for maybe 1 minute. Let your blood coming down here. Let your blood coming to the hands. Relax. Breathe strongly. Long. And then you come it up. And the blood's coming back to here. Coming back. And you breathe about 3, 1, 2, 3. And you're coming down again. And you build that energy again. Okay, long. And you release. Okay. This is a yoga. It's not a Tai Chi. The yoga one. You stretch, keep the back straight. Okay, so get ready, let's do it. Okay, so come up here first, and you drop your bodies down. Bodies down, and your hands, okay, hung down, breathe. Focus on your navel. Up, up. Inhale for a few times. Relax the fingers. And now coming down. You stay there for 2 minutes. Stay there, right there for 2 minutes. Okay, start. Okay, straighten up your knees. Relax your neck. Okay, well that's 1 minute and up for 3 breaths. Up. 1, 2, 3. Come down for 1 more minute and then we're done.
Okay, inhale and fold in. Okay, relax. And have your hands off. Inhale. No, you can do a little longer, but I want you to do it faster. Now let me ask you, do you feel the energy is going up? You feel? No feeling at all? You feel that when you going like this, you have to work hard to breathe, right? Because the stomach is pressing in this three movement. This is pressing, but somehow this chest is open. That's why you can lengthen your breath easier. But you need to fight with the muscle here, right? It's good. So remember that feeling. I want to write it down here so you don't forget it. The last one. So 2 hands is kind of low down. And it goes as this. It goes 1 minute stand plus 3 breath release. Okay? And so the 3 minutes here, meaning 3 times 1 minute stand. And you do 3 to 6 minutes again. Okay? Just now we do 3 minutes separately, 3 minutes. Every minute we relax. So you need to do 6 times like that. Okay? You can do more and more and more. But each time a minute, each time a minute. Now, after you go past this one and we do 2 minutes. This is purely a yoga stand. Yoga stand. Okay? This is the stretching with the qigong stand, with the yoga stand over here. And this is to regain your balance. Say, balancing. Okay. Why is it balancing? You are going down and stay like this, stay balanced like this. Relax. You don't have any stress, no stress. Okay. Now I want you to lie down for a minute and the head goes this way. Lie down for a minute. And this is not corpse. This is simply get your energy to the navel. So you better get down here for this here. Okay. Like corpse pose. Time is essence, please. Quickly lie down. Come on, quickly lie down. Close your eyes. Relax your body completely. From head to toe, slowly relax your body. And here, what you would do is 9 breaths.
focus on your breath here. Breathe very softly, but when you breathe, try to expand your abdomen to the maximum. Breathe in, expand your abdomen to the maximum. Breathe out, contract your abdomen to the maximum. 9 times. Thở vô mình phân cái bụng ra và thở ra mình xẹp cái bụng xuống. 9 lần như vậy, thiệt dài và thiệt nhẹ. After 9 times, now you totally relax, only focus on the breath again. Sau khi 9 lần thở như vậy rồi, mình thả lỏng ra, chỉ chú ý vào cái trụ thôi.
process of waking up. Just be aware of your body. Relax. Then be in touch with your navel, be in touch with your core, your diaphragm. And then open your eyes, exercise your eyes. And tongue. Toes. Fingers. Ankles. Wrists, whole leg, arms, shoulders, head and neck. And then do whatever you want to do. Xíu về một cục có nguyên ngại được thấy không? Hello. Hello. Okay, I just gone through a very important practice today. That practice takes you from the place where you don't know how to generate the heat into generating the heat and then store that heat. You keep doing it, you need to know that the way to create the original chi is you have to keep practicing breathing. You hit until the door break open. So breathing like that is the way that you can open up the gate of energy. But you need to keep going like this. Okay, every day build a little bit, build more, until finally, boom. Now tomorrow I repeat this practice at Transcender, 8 o'clock, and I will run the session until 12. It will be a 4-hour session tomorrow, including meditation and every single time following there. So tomorrow I'm doing this tomorrow. I will do it tomorrow because of the Houston gang and Dallas gang, Texas gang. So tomorrow I do it for them. And tomorrow night will be the great night, but tomorrow morning we do this so you can learn firsthand how to go about for the 1B class. And if there's any need, I will do it in the afternoon, tomorrow afternoon. Now, let me tell you, to make clear this, that if we have enough people, more than 30-something people, then you maybe come back here sometime in the afternoon before everyone comes to the class. The class is 5. Otherwise, we can do it in the morning. In the morning, we do it outside at the tennis court. It's a good place. I can do it. Okay. Now, and we will do it. We will do it also the movement. We get the breathing into the movement. So that's for Houston only. Houston and Texas. But if you want to tag along, you want to join us, you are so welcome. Okay, so that is for tonight, and so we can sit down for 1 minute to do appreciation. You can kindly get your hands on your... We get your feedback tomorrow, okay? It's a little late now, so we get your feedback tomorrow. So hands. Let's find something most meaningful to us today. Most wonderful experience, most wonderful sight, sounds, vision, images, most inspiring, most wonderful for our soul. Appreciate its presence.
so in touch with our heart, pushing our heart to be healthy, nurture our heart with good thoughts and good appreciation. Smile. So happy that we have this heart and palms together and bow in appreciation. We have 1 minute before we go home. Tomorrow we can still go full speed tomorrow. Can I share with you one appreciation tonight? Can I share mine? I came this afternoon and walked into the other door and I saw me first time in very nice clothes and she's so beaming with light. I feel so great. Oh my God. I feel so happy. I say to me, you wear new clothes. She's beautiful. But I appreciate sometimes you don't recognize the beauty that people around you have, right? But the light, the kind of light that people are shining, not because of clothes, but because I appreciate it. So that's what my appreciation tonight. She had adorned that place over there and make me feel so great when I step in. That's my appreciation. Everyone want to share your appreciation? Ron, do you have an appreciation? What is your appreciation tonight? Cannot say. That's wonderful. How about let's hear women hear her appreciation tonight. Yeah, I visited my mom's friend at lunchtime and she was telling me about this lady. She's 93-year-old and she's always very optimistic. It doesn't matter what happened. Even when she was stuck on the bathroom for 7 hours in the toilet, she could get out, but she's very optimistic. So, I mean, I would just appreciate like how she's old, but she's always so optimistic, you know. That's nice. How about Bưng Phổ? What's your appreciation? I forget to appreciate your cooking today. How about Anand? What's your appreciation? Yeah, I thank you for you and all other friends. The whole day we spent very happily and we learned a lot today. Since the morning until now. How about Paul? What's your appreciation? I appreciate my wife. How do you know? How do you know? I don't know. Tell me. He was on the test with me and Sophie introduced the crane. And she was doing so gentle that I was sewing the crane flying. So it was so beautiful that I was amazed. And so that's you appreciate her thought. Yeah. Great. Can someone tell your appreciation? Normal thing? It's normal. Yes? Went to the ocean. Today? Yeah, that's why because on the shore there was a sea lion and she wanted to give birth to a baby and she was there and we were waiting for her, sitting there and looking at her when she was sitting there. Where's the beach? Where is the beach? Long Beach. Oh, Long Beach. Huh. That's nice. So you appreciate of what? The beauty of pregnancy. That's a nice thought. The beauty of pregnancy. That's a nice thought.
Okay, if anyone have any pregnancy you want to share? Appreciation. Appreciation you can share. No pregnancy. How about Laura? What do you think your appreciation? Just now. Well, today I actually had an emotionally very tough day, and here and this exercise did help me open up, so I just appreciate it. Nice. How about Susie? Where's Susie? Susie. Oh, she's right there. Okay, what's your appreciation today? Today or yesterday or? No. Just now. I'm just looking at real thing. I'm talking about real thing. What's happening real now? Well, I appreciate for having time to learn and practice. That's what you did right here. Time to learn. That's good. Anyone want to share? Or no, nothing else. Share. Mène. Yes, I want to hear your appreciation. I was just driving and then looking around the traffic and people, and all of a sudden I was thinking that just about maybe about 100 years from now, none of us will be here. No. Maybe one or two will be here. with a few exceptional, but the majority of us will not be here. And it was very moving, and I appreciate life a lot. The moments that we live, each day that we live on earth, is that moment of appreciation. Each moment we live here on this earth is a moment of appreciation. Sound very good and profound. It's good for you. That's what we call the spring, the seated body, and we realize the truth of life. That's when the true awakening comes. True awakening comes when we realize that the true face of life, the true value of life. And it moves you, it makes your heart palpitate, makes it feel so intense. That's a really good one. Let's share one story. No, I want to share some appreciation. Share appreciation, not stories. What you just said just now. I'm asking you to share what you just did. I don't want any fabrication, any embroidery. You. I just want to listen about I can't attend the class because first of all, I don't think I will attend the class in the same but my thoughts and I feel this I am in trong OC and my husband too. I can attend. How about the kids? Yes, but it's not the same. Okay. No one have to share appreciation, then she can share stories. Quick, fast, short. Well, yesterday my mom was sharing a story about a peacock and going through a neighborhood and making a lot of sound. And all the neighborhood come out and then finally somebody realized that she was looking for a little baby, and it was very tiny peacock. And after when she gives the little peacock to the baby, the screaming stopped. That was kind of like how the mothers really care for the kids and realize that kind of even animals really care for them, and I've never seen that kind of emotional connection in animals. Good story. Good story. Anyone want to share anything, or we go home? Yes, do that. Today I had a chance to have lunch with Pei and some people, and number one, I appreciate the for lunch for us. But the most important thing is Pei taught us
That's a big drama, yes. The drama. How to say thank you to the person who put the lecture. That's the very first time I learned the value lesson. I never do. Good point. Here, before we go home, I want to speak 1 minute, and that is, you don't look for beauty, you never see beauty. You don't look for goodness, you never find goodness. Your eyes don't open up, watching for the truth, you never see it. And so, watch out. Every day, don't wait for the moment to come to you. Looking for that moment by trying. Oh, that's beauty. Beauty. Listen. Come in here. Listen to what people say. Find the beauty. Find the truth. Find the goodness in people. Find the kind of look, the kind of action, the kind of movement, the kind of behavior, the kind of thing that inspire you. Look for that beauty. Don't look for the ugliness. But if you look for it, you have it. If you don't look for it, you don't have it. Once you look, after you're looking, you make the habit of looking for maybe 6 months or so, you become natural. Everywhere, everything you see, you see beauty of it. And you don't get so hung up on the right and wrong, how ugly is these people, why they do this wrong, why is this wrong, why do this wrong, you just simply rise above it. And because of that, you feel so appreciative of life. And you understand what Mène over there said about every moment of living is a moment of appreciation. Because you see the beauties unfolding every single moment of your life. Otherwise, we live in a space and live with all this tension, contention, pollution, and all kind of sickness that our mind creates. So we need to live in a life, in a space where we ourselves see it as beauty. And the only way to do it is make a habit of looking for beauty. Here, that's 1 minute. I'm doing 1 minute. Now let me do 1 minute of Vietnamese and we go home right away. Here. Now, Chinese? I can do 1 minute in Chinese. 喂，大家好，我是今天我讲中文好不好？好。Here. Hôm nay Bính nói một câu mà các bạn nên suy nghĩ, bởi vì đó là một cái câu đó mà cái người gọi là phản bồ đề tâm, mà cái tâm bồ đề là cái tâm mà cảm nhận được cái chân lý, và khi chân lý nó tới rồi là thì mình khóc, cảm động. Cái sự hiểu biết của mình không phải là bồ đề tâm. Chừng nào sự hiểu biết đó đưa tới một sự rung cảm thâm sâu trong người của mình. Cho nên là cái vụ như vậy mình phải làm cái chuyện thường xuyên hàng ngày. Mình nhìn cái điểm tốt, đi tìm điểm tốt, thấy cái đẹp. Mình đi vào đâu, cử chỉ, hành động, bất kỳ chuyện gì đó, nhìn cái đẹp đi, thấy cái tốt đi, thấy cái mỹ đi, thấy cái hài hòa, thấy cái vui đi. Đừng có đừng để mà nhìn cái xấu, cái tốt, nhìn những cái chuyện mà nó bị ổn, khó chịu. Nhìn những cái tốt, tìm đi, thì tự nhiên mình sẽ thấy nó. Knock and the door will be open. Ask and there will be answer. Nhưng mà nếu mình không làm chuyện đó, mình sống mà mình cứ lơ phất, sống ngủ dậy, làm việc rồi đi về, mình không hề có một cái ý đồ hay cái ý tưởng mà rise above đó, để mình đi lên, hướng lên, vượt thoát đó, thì mình chìm hoài à. Thì mình phải nhìn cái đẹp của người khác, nhìn cái đẹp như khí này, không có chuyện cả, nhìn cái đẹp vật đồ vào trước mặt mình, cái đẹp xung quanh, mình tán thán cái người tạo ra cái đẹp đó, khen ngợi cái người làm ra chuyện thiện. Không phải là làm thiện tốt cho mình, làm tốt cho mình, it doesn't mean anything. Làm tốt cho người khác, làm cho hoàn cảnh đẹp hơn, làm những chuyện cuộc sống đẹp hơn. Look at this. Ba cái mấy cái đèn là oh, beautiful. Có nhiều cái beauty around. Nhưng mà cái đó đâu phải là vì mình đâu. No, mình recognize beauty đó. Looking for beauty. Làm hồi 6 tháng tự nhiên là mình thấy cái đời nó đâu đẹp, mình vui hơn. Và khi mình thấy đời đẹp, mình vui đẹp thì cái mặt mình cũng trở nên đẹp hơn.